học ngày thứ tư á, mình sẽ làm lại cái bài test này. On va commencer par quelques rappels d'anatomie. Đầu tiên hết thì mình đầu tiên hết thì mình sẽ bắt đầu bằng việc nhắc lại cái giải phẫu của sọ não. L'anatomie cérébrale, elle est un peu compliquée. Giải phẫu của sọ não thì nó hơi phức tạp. Quand on fait un compte rendu de radiologie, de scanner ou d'IRM, on a besoin de savoir l'anatomie pour faire un compte rendu correct. Cần phải biết rõ giải phẫu để mà mình viết ở trong cái chương trình phẫu thuật, trong cái chương trình kết quả của CT hoặc là MRI. C'est important de savoir localiser précisément les lésions. Và vì vậy mà mình phải biết được cái vị trí giải phẫu, những cái tổn thương đó để mình xác định chính xác cái tổn thương. Par exemple, on n'a pas les mêmes pathologies dans la substance grise ou la substance blanche. Và biết được cái tổn thương nó nằm ở đâu, bởi vì cái bệnh lý của chất xám và chất trắng thì nó không có giống nhau. Quand la lésion a la forme d'un territoire artériel, ça oriente vers un accident vasculaire cérébral. Và cái tổn thương nó hình thái đặc trưng thì nó sẽ hướng đến những chẩn đoán tổn thương của cái vùng tim máu não nuôi, thì nó sẽ phân bố theo cái động mạch. Quand on a un accident vasculaire cérébral aigu, le traitement, la thrombectomie ou la thrombolyse, ça ne sera pas la même si l'artère bouchée elle est proximale ou plus distale. Và cái việc mà mình lựa chọn cái phương pháp mình dùng cái can thiệp lá huyết khối hay là mình dùng thuốc tiêu sợi huyết trong đột quỵ đường tim máu não cấp thì nó cũng sẽ phụ thuộc vào cái vị trí đoạn gần hay đoạn xa của cái động mạch bị tắc. C'est important de savoir où sont les zones fonctionnelles du cerveau. Par exemple, les zones qui servent au langage, à la motricité, à la vision. Và mình cũng phải biết được cái vị trí của tổn thương nó nằm ở tương ứng với cái vùng não chức năng nào, ví dụ như vận động, vùng não vận động hay là vùng não ngôn ngữ. Comme ça, on saura si la lésion peut expliquer les symptômes ou pas. Và cái triệu chứng, cái tổn thương nó có giải thích được cái triệu chứng hay không. S'il y a une lésion qu'il faut opérer, on saura si c'est risqué de faire cette opération ou pas par rapport aux zones fonctionnelles. Và mình cái tổn thương ở cái vùng đó cần phải phẫu thuật hay không. Nếu mà cái thương tổn này cần phải mổ thì mình cần phải xem là sau khi mổ á, thì có thể bị đi thiếu sót thần kinh hay không, tại vì nó gần cái vùng chức năng. Vous voyez dans le cerveau, il y a des circonvolutions, c'est ce qui est en relief, les sillons, ce sont les creux. Và cái hệ thần kinh thì mình thấy nó có những cái hồi não, những cái rãnh vỏ não và những cái hồi não. Les sillons qui sont plus profonds, c'est les fissures. Là, c'est la vallée sylvienne, par exemple. Thì đây là cái rãnh sylvienne. Les sillons plus profonds, ils séparent les différents lobes du cerveau. Par exemple, en haut, le lobe frontal, en bas, le lobe temporal. Thì phía trên của rãnh sylvienne thì có vị trán, phía dưới thì thái dương. Alors, chaque circonvolution, chaque sillon porte un nom. Mỗi cái rãnh thì nó có những cái tên riêng của nó. Le problème, c'est qu'il n'y a pas deux cerveaux pareils. Tous les gens sont différents et même chez la même personne, l'hémisphère droit et l'hémisphère gauche sont différents. Và mỗi người thì nó có hai bán cầu đại não, mà có hai bán cầu thì nó lại khác nhau. Nó không có phải là nó giống nhau hoàn toàn. L'aspect du cerveau il est différent selon l'âge, par exemple. La taille des sillons varie avec l'âge. Khác nhau về kích thước, khác nhau về chức năng, ví dụ như là ưu thế bên nào về ngôn ngữ. Mà cái não đó, thì nó sẽ thay đổi theo tuổi. Ví dụ như là cái não của người già, cái não của người trẻ, thì não người già cái rãnh nó sẽ rộng hơn. Voilà. L'épaisseur du cortex, la profondeur de sillon va changer si on fait beaucoup travailler une région du cerveau. L'épaisseur du cerveau va changer un petit peu. Độ dày của cái vỏ não đó thì tùy theo mình có cái hoạt động ở cái vùng chức năng đó nhiều hay ít, thì nếu mình hoạt động nhiều thì cái bề dày của vỏ não nó sẽ dày hơn. Alors d'habitude, les zones fonctionnelles, elles sont un peu toujours au même endroit. Le cortex moteur, c'est le gyrus précentral, c'est en avant du sillon de Rolando. C'est la partie postérieure du lobe frontal. Donc cortex moteur.
Ví dụ như là hồi não ở trước trung tâm thì nó là vùng vận động. Par contre, quand on a une pathologie chronique, la zone fonctionnelle peut se déplacer en avant, en arrière. Và khi có bệnh lý thì nó có thể thay đổi, nó có thể di lệch ra trước và ra sau. Alors le cerveau, c'est quelque chose qui est fragile. Và não thì nó dễ bị tổn thương. Il est protégé par l'os. Vì vậy mà nó được bảo vệ bởi cái hộp sọ. Par les méninges, ce sont des enveloppes entre l'os et le cerveau. Và nó có những cái màng não để mà nó bao quanh cái dung mô não. Il y a du liquide céphalorachidien, du liquide entre le cerveau et l'os aussi. Và có cái dịch não tủy giữa xương và não. Le cerveau est dans la boîte crânienne et après il se continue par la moelle épinière dans la colonne. Và nó có cái tủy, dịch tủy não tủy nó sẽ đi xuống dưới cái cột sống. Le cerveau et la moelle épinière, c'est un seul organe, c'est les mêmes cellules qui se continuent. Và các cái phần thần kinh đó nó sẽ kéo dài từ ở trên não và nó sẽ đi xuống phía dưới. Et puis autour du cerveau, le liquide céphalorachidien va aussi s'écouler vers la colonne qui va remonter. Ça communique par le trou occipital. Cái dịch não tủy thì nó sẽ di chuyển đi lên rồi đi xuống ở quanh cái lỗ chẩm. Voilà, au niveau de la moelle, là c'est des coupes d'IRM sagittales en T2 et en T1. On voit la moelle épinière qui descend jusqu'ici à peu près en L1, L2. Và ở đây thì mình thấy lá cắt sagittal T1 và T2, ở tủy sống nó sẽ kết thúc ở khoảng T1, L1, L2. Và như vậy thì cái dịch não tủy nó đi từ ở trên cổ nó đi xuống dưới chóp cùng rồi nó lại có đi ngược lên. Alors quand vous voulez bouger la main par exemple, il y a des cellules du cortex moteur qui vont travailler. Et puis ensuite l'influx nerveux il va passer dans des fibres de la substance blanche qui vont descendre dans le cerveau, descendre dans le tronc cérébral, descendre dans la moelle. Và khi mà mình vận động cái tay chẳng hạn thì cái vỏ não vận động của mình nó cũng sẽ hoạt động và cái dịch não tủy thì nó cũng sẽ nó theo các bó sợi cái chính nó sẽ theo các bó sợi chất trắng, nó đi theo cái thân não và xuống dưới tủy sống. Et après ça sort de la moelle pour donner un nerf périphérique. Nên là từ tủy nó sẽ ra các cái rễ thần kinh ngoại biên. Ici vous avez par exemple les plexus cervico-brachiaux qui vont donner des nerfs pour le bras. Và từ cái rễ này nó sẽ ra cái đánh rối cánh tay. De la même façon, pour la sensibilité, c'est pareil, hein, il y a des récepteurs sur la peau, vous allez sentir quelque chose, et l'influx nerveux va passer par les nerfs et remonter jusque dans le cerveau. Khi mà mình xúc giác, mình sờ chạm cái vật nào đó thì cái xung kinh nó sẽ dẫn truyền từ ở phía xúc giác ở da của mình đi đến cái theo cái rễ thần kinh này rồi đi đến cái trung tâm ở não. Je vais passer rapidement sur l'os, pas très intéressant. Mình bắt đầu với bây giờ bắt đầu về xương của hộp sọ. Je vous rappelle quand même qu'au scanner on voit 3 couches, la table externe qui est très dense, le diploé qui n'est pas très dense et la table interne qui est dense. Mình CT thì cho thấy cái xương dẹp với cái bản sọ thì nó có 3 lớp, bản sọ ngoài, tủy xương và bản sọ trong. Chez le bébé, il y a des sutures entre les différents os du crâne pour permettre la croissance du cerveau. Và mình có các cái đường khớp sọ để mà cho phép cái não mình nó phát triển, cái hộp sọ nó lớn lên. Au niveau de la voûte, au niveau de la base du crâne aussi. Và ở cái vùng đền sọ mình cũng có những cái đường khớp. Au niveau de la base du crâne, chez l'enfant, il ne faut pas prendre ça pour une fracture. C'est une syncondrose, c'est une articulation qui n'est pas encore soudée. Ở trẻ con thì mình đừng có lầm cái chỗ này là một cái chỗ gãy xương mà thật ra nó là một cái khớp sụn. Alors, les sutures elles se ferment progressivement avec l'âge. Khi mà bé lớn dần lên thì theo tuổi thì các cái khớp này nó sẽ đóng lại. Parfois elles se ferment trop tôt, ça donne des déformations du crâne, des craniosténoses. Và nếu như mình nó đóng sớm quá thì nó sẽ làm nên cái dị tật hẹp sọ. Parfois on a des sutures en trop, des sutures accessoires. On a l'impression d'avoir des fractures, mais c'est juste des variantes. Và đôi khi thì mình đừng có làm những cái
khớp phụ, những cái xương thóp là cái gãy xương. Et chez le bébé, comme les sutures ne sont pas soudées, on peut faire l'échographie transfontanellaire qui est très performante chez le bébé. Và mình có thể dùng cái siêu âm xuyên thóp để mà khảo sát não ở trẻ em. Voilà, voilà les différents os, on va passer. Donc en avant l'os frontal, l'os pariétal, l'os occipital, Ở đây thì mình thấy có cái xương trán, xương đính, xương chỏng sur le côté l'os temporal. và trên cái xương thái dương. Donc là c'est un adulte, les sutures sont soudées. Và ở người lớn thì cái đường khớp sọ này nó dính lại. Ça c'est la suture coronale ici en avant. Ở đây là đường khớp vành, Il y a la suture sagittale. đây là đường khớp dọc giữa, En arrière c'est la suture lambdoïde. ở đây là đường khớp lambda. Chez le bébé la grande fontanelle elle est ici. Và ở trẻ em thì mình sẽ siêu âm xuyên thóp ở đường khớp trước. Et chez le fœtus et le bébé, il y a une structure méthodique ici entre les deux os frontaux qui se ferme assez rapidement. Souvent la naissance est déjà fermée. Và ở phía trước trán, xương trán thì có cái đường khớp giữa hai cái xương trán nhưng mà nó đóng rất là sớm ở trẻ em. Voilà les différentes sutures. Đây là những cái đường khớp. Donc, quand on fait l'échographie transfontanellaire, c'est par ici. Chỗ này là mình sẽ làm siêu âm xuyên thóp ở đường khớp trước. Et quand une suture se ferme trop tôt, ça donne des déformations du crâne comme ça. Và nếu mà đóng sớm thì sẽ tạo ra những cái biến dạng hộp sọ, hẹp sọ như thế này. Souvent le crâne va s'allonger dans le sens de la suture qui s'est fermée trop tôt. Tùy theo cái vị trí mà cái đường khớp nó bị dính sớm thì có khi cái sọ nó dài theo cái chiều trước sau. Donc, si vous avez le crâne qui est allongé d'avant en arrière, c'est souvent la suture sagittale qui s'est soudée trop tôt. Ở đây thì cái đường khớp dọc giữa nó đóng sớm và làm cái sọ nó dài. Si le front est pointu en avant, c'est la suture métopique qui s'est fermée trop tôt. Đường khớp trán mà đóng sớm thì nó sẽ làm cho cái sọ nó nhọn ra phía trước. Etc. Là, par exemple, en bas, c'est un enfant, il y a une fermeture prématurée de la suture métopique, il y a une déformation du crâne. Ở đây thì là những cái biến dạng hộp sọ do đóng cái đường khớp trán sớm ở trẻ em. On appelle ça la trigonocéphalie. Sọ hình tam giác. Donc chez cet enfant, là on voit la suture coronale qui est normale. Ở đây thì cái đường khớp vành nó vẫn bình thường ở trẻ em. La suture lambdoïde qui est normale ici. Đây là đường khớp lambda bình thường ở trẻ em. Ça c'est un adulte pour comparer, hein, les sutures sont soudées. Đây là những cái đường khớp ở người lớn nó đã đóng. Nó sẽ khác ở trẻ em. Alors dans la boîte crânienne, il y a trois régions différentes par les étages. Và cái nền sọ thì mình sẽ có 3 cái tầng hố sọ trước, hố sọ giữa và hố sọ sau. L'étage antérieur, c'est au-dessus des yeux, au-dessus des orbites. Cái tầng trước thì nó nằm phía trước của cái hốc mắt. Au niveau de l'étage antérieur, on a les lobes frontaux qui reposent. Và có cái thùy trán ở phía trên. Après, ça descend un petit peu. Là, il y a l'étage moyen de la base du crâne, par ici. Il y a les lobes temporaux. Đây là cái tầng sọ giữa, mình đi ra phía sau hơi thấp hơn một xíu và trong đó là có cái thùy thái dương. Puis en bas et en arrière, il y a la fosse cérébrale postérieure. Et on a le cervelet, le tronc cérébral. Phía sau ấy thì mình sẽ có cái hố sọ sau thì có tiểu não. Alors la boîte crânienne, elle est percée de beaucoup de trous. Au niveau de la base du crâne, il y a des trous qui laissent passer les artères, les veines et les nerfs. Và cái nền sọ của mình nó sẽ có rất là nhiều cái lỗ để mà có thần kinh, mạch máu đi qua nó, động mạch, tĩnh mạch. Donc, en avant, par exemple, on a la lame cribellatoïde avec le nerf olfactif, les rameaux du nerf olfactif qui passent. Như các cái lỗ sàn thì cho các cái thần kinh khứu giác số 1 đi qua. On a le nerf optique dans le canal optique. Ống thị giác thì có thần kinh số 2. Là, il y a les nerfs oculomoteurs 3, 4, 6. Cái ổ mắt trên thì có các thần kinh vận nhãn. Ils sont dans la fissure orbitaire supérieure, Cái ổ mắt trên. etc. Il y a le nerf trijumeau, les branches nerfs trijumeaux qui sortent par différents trous. Các
Nhánh của dây thần kinh sinh ba thì sẽ đi qua nhiều lỗ khác nhau. L'artère carotide interne, elle passe dans le rocher. Elle sort ici, il y a un canal carotidien qui fait passer la carotide interne à l'intérieur du crâne. Và cái lỗ rách thì cho cái động mạch cảnh đi qua. La carotide interne, elle vascularise l'essentiel des hémisphères cérébraux, sauf la partie postérieure. Cái động mạch cảnh này thì sẽ nuôi các cái thùy não ở cái phần trước, mình gọi là cái tuần hoàn trước. Et en arrière, il y a l'artère basilaire, le réseau vertébro-basilaire, qui va vasculariser le tronc cérébral, le cervelet et les lobes occipitaux. Trong khi đó thì cái hệ động mạch cột sống thân nền thì nó sẽ nuôi cái phần thân não, tiểu não và cái thùy chẩm. Donc les artères vertébrales, le tronc basilaire passe par le tronc occipital. C'est le même endroit où passe la moelle épinière. Động mạch thân nền thì nó sẽ đi qua cái lỗ chẩm, lỗ lớn. Thì trong cái lỗ chẩm này, ngoài cái động mạch thân nền đó, thì mình thấy là cái tủy sống nó cũng sẽ đi từ trên não qua cái lỗ chẩm xuống phía dưới ống sống. Et puis les veines pour évacuer le sang veineux vont sortir par les foramen jugulaires ici sur les côtés, en bas des rochers. Foramen jugulaire. Thì nó sẽ đi qua cái lỗ tim mạch cảnh. Là vous avez vu de face les artères du cerveau. Thấy được các cái động mạch của trong não, nội sọ. Sur les côtés, on a les artères carotides internes. Động mạch hai bên là động mạch cảnh hai bên. Et là, vous avez les deux artères vertébrales qui se réunissent pour donner le tronc basilaire. Và đây là hai cái động mạch đốt sống và nó sẽ hợp lại mạch thân nền. Donc ensuite, le tronc basilaire il va se diviser en deux artères cérébrales postérieures. Và hai cái động mạch não giữa, hai bên, hai động mạch não trước. Et les carotides internes elles vont donner l'artère cérébrale antérieure ici et l'artère cérébrale moyenne ici ou artère sylvienne. Động mạch não trước, động mạch não giữa, động mạch sylvienne hai bên. Alors là, c'est une image pour vous montrer les nerfs crâniens un petit peu. C'est une image de tractographie en IRM qui vous montre un petit peu le trajet des nerfs crâniens dans la base du crâne. Đây là cái hình bó sợi thần kinh tractography để cho các bạn thấy đường đi của các dây thần kinh sọ. Voilà les différents trous de la base du crâne. Alors, ça c'est la fissure orbitaire supérieure qui laisse passer les nerfs oculomoteurs 3, 4, 6. Et puis le 5-1, c'est la première branche du nerf trijumeau. Đây là cái eo mắt trên cho các cái dây thần kinh 3, 4, 6, 5, 1. La deuxième branche du trijumeau sort par ce trou-là le foramen rond. Lỗ tròn thì cho dây thần kinh 5, 2. Et la troisième branche du trijumeau par le foramen ovale ici. Và lỗ bầu dục thì cho 5, 3. Ne vous inquiétez pas, quand vous oubliez, il y a Internet pour aller chercher les trous de la base du crâne. Các bạn có thể tra trên internet để biết là từng cái dây thần kinh đó thì nó sẽ đi qua cái lỗ tên là gì. Ça c'est une vue de face de l'orbite. Đây là giải phẫu của cái ổ mắt, đáy ổ mắt, đỉnh ổ mắt. Au fond de l'orbite, il y a deux trous. Il y a le canal optique pour le nerf optique. Có vài cái lỗ, ở đây là lỗ ống thị giác cho dây thần kinh thị giác đi qua. Et la fissure orbitaire supérieure qui laisse passer les nerfs oculomoteurs. Và khe ổ mắt trên thì có các cái dây thần kinh đi qua trong khe ổ mắt trên. Alors, on va parler un peu des méninges rapidement. Và nhắc lại về cấu trúc giải phẫu của màng não. Au contact de l'os, il y a la dure mère qui est collée. La dure mère, c'est une membrane qui est très épaisse, qui est collée à la face interne de l'os. Màng cứng thì nó rất là dày chắc và nó bám chặt vào trong xương. Ça, c'est la dure mère. Il y a une autre membrane beaucoup plus fine, la pimère, une leptoméninge qui est collée à la surface du cerveau aussi. Và cái màng mềm thì nó lại ôm sát cái dung mô não. La pimère, elle va jusqu'au fond des sillons. Và nó rất là sâu đi theo các cái rãnh não. Quand on va faire des images, ça sera facile de faire la différence entre une pathologie de la dure mère et une pathologie de la pimère. Parce que la dure mère, elle ne va pas au fond des sillons, la pimère va au fond des sillons. Và mình rất là dễ phân biệt bệnh lý của màng cứng và màng mềm, bởi vì cái thì nó bám sát vào xương, cái thì nó bám vào trong cái nhu mô não.
Et entre la dure mère et la chimère, il y a encore une membrane, comme un filet de pêche, l'arachnoïde. Il y a cette membrane et il y a le liquide céphalorachidien. Và giữa cái màng cứng và màng mềm thì mình có màng nhện. Normalement, il n'y a pas d'espace entre la dure mère et l'os. Và bình thường thì nó sẽ không có cái khoang giữa cái màng cứng với xương. De ce côté, la dure mère elle est collée à l'os, il n'y a pas d'espace entre l'os et la dure mère. Như bên trái này là bình thường thì mình sẽ không thấy cái khoang giữa cái màng cứng và xương. Ici, on a un hématome extradural à la suite d'un traumatisme qui s'est formé entre l'os et la dure mère. Và bên phải thì có bệnh lý là tụ máu ngoài màng cứng, mình thấy nó có cái khoang giữa cái xương sọ và cái màng cứng. Vous savez que les hématomes Đây là cái extraduraux, ils ont une forme de lentille biconvexe comme ça. đây là cái tụ máu ngoài màng cứng mà nó có dạng thấu kính như thế này. Et en avant et en arrière, ils sont limités par les sutures. D'habitude, ils ne dépassent pas les sutures. Bình thường thì nó sẽ không vượt qua được cái đường khớp sọ. Parce que la dure mère est encore plus collée à l'os au niveau des sutures. Bởi vì cái màng cứng thì nó sẽ bám sát vào trong xương, xong rồi nó đến cái đường khớp và nó cũng dính chặt theo cái đường khớp. Là, vous avez un hématome sous-dural. Il n'a pas la même forme, il a une forme de croissant, il n'est pas limité par les sutures. Và cái này thì là tụ máu dưới màng cứng thì nó lại đi qua được các đường khớp dạng hình điền. Donc l'hématome sous-dural, il est entre la dure mère et le cerveau. Và giữa cái tụ máu dưới màng cứng thì nó giữa màng cứng và nhu mô não. Voilà, c'est une coupe coronale qui montre la dure mère. Đây là cái lát cắt coronal cho thấy được cái màng cứng. Donc là, vous avez l'os, la table externe, le diploé et la table interne, on voit pas bien. Ba cái lớp của cái xương bản sọ. La dure mère en blanc qui est collée à l'os. Và cái màng cứng là màu trắng, nó bám sát vào trong xương. Là, entre les deux hémisphères cérébraux, on a la faune du cerveau. C'est encore de la dure mère ici. Giữa hai cái bán cầu đại não và cái liên não thì cũng có cái màng cứng ở đây. Là, on a l'étage sustentoriel, là, on a la fosse postérieure, et là, on a la tente du cervelet. C'est la dure mère. Lều tiểu não ở đây thì cũng là cái màng cứng. Et vous voyez que la dure mère, elle s'ouvre en triangle. C'est la paroi des sinus veineux. Và giữa hai cái đá màng cứng ở đây đó là thành của cái xoang tĩnh mạch. La paroi des sinus veineux, c'est la dure mère. Là, c'est le sinus longitudinal supérieur en haut. Là, c'est le sinus latéral. Ví dụ như ở đây là có cái phía trên đó là cái xoang dọc trên, ở đây là xoang bên. Alors là, on ne voit pas bien la chimère. La chimère, elle est collée à la surface du cerveau, jusque dans les cils. On ne voit pas. Ở đây thì mình thấy màng bền nó sẽ bám vào trong cái nhu mô não, đi theo các cái rãnh não luôn. Là, c'est encore la dure mère. Vous voyez que c'est une membrane qui est très épaisse. Đây màng cứng, thấy nó rất là dày. Dans la dure mère, elle se prolonge aussi jusqu'au globe oculaire, jusqu'à l'œil, jusqu'à la face postérieure de l'œil. Và màng cứng thì nó sẽ ôm quanh, nó đi theo luôn cả cái dây thần kinh thị. Autour du nerf optique, il y a du liquide céphalorachidien, comme autour du cerveau, et il y a aussi de la dure mère, comme dans la tête. Đây ở đây nó có cái màng cứng cũng giống như ở trong cái não vậy. On peut voir des pathologies de la gaine du nerf optique. Và mình có cái bệnh lý của cái bao của dây thần kinh thị. Là, par exemple, à droite, il y a un méningiome de la gaine du nerf optique. On voit le nerf optique normal en gris, et là, c'est le méningiome qui prend contraste anti-ingado. Và ở đây thì mình có cái u màng não của cái bao dây thần kinh thị. Nó bắt thuốc và nó tăng tín hiệu so với cái dây thần kinh thị màu đen bình thường ở phía trong. Normalement, on ne voit pas beaucoup de liquide autour des nerfs optiques. Bình thường thì mình không có thấy dịch não tủy nhiều ở quanh cái dây thần kinh thị. Là, on voit un peu trop le liquide autour des nerfs optiques, c'est parce qu'il y a une hypertension intracrânienne. Và cái này thì mình thấy nó lại tăng cái tín hiệu xung quanh cái dây thần kinh thị, nó giãn cái bao của dây thần kinh và do tăng áp lực nội sọ. La dilatation de la gaine du nerf optique, c'est un signe d'hypertension intracrânienne. Giãn cái bao của dây thần kinh thị thì đồng nghĩa với là tăng áp lực nội sọ. Et là, il y a un autre petit signe d'hypertension intracrânienne, on voit à peine. Il y a un œdème papillaire ici, et ça bombe un petit peu ici, œdème papillaire.
Một ở đây mình còn thấy được một cái dấu hiệu của cái tăng áp lực nội sọ là cái phù gai, thì cái phù gai nó làm cho cái đầu dây thần kinh thị nó phồng hơn một chút. Donc là vous avez l'œil, le globe oculaire, là on a le nerf optique ici. Bình thường nhãn cầu và dây thần kinh thị. Là on a le chiasma optique. Giao thị, giải thị ở phía sau. Le chiasma optique, il est juste au-dessus de l'hypophyse de la septurcique. Cái giao thoa thị thì chúng ta biết là nó ở ngay phía trên của cái tuyến yên. Quand on a une tumeur de l'hypophyse, un gros adénome, ça va comprimer le chiasma optique et donner des troubles visuels. Khi mà có một cái khối u của tuyến yên nó lớn lên thì nó sẽ chèn ép vào trong cái giao thoa thị, thì lúc đó mình sẽ có cái vấn đề về thị giác. Alors, à gauche, c'est un patient qui a une Gürtner d'épaisseur normale. Ở bên trái đây là hình những cái bình thường đó, bề dày của màng cứng bình thường. C'est des images en T1 avec injection. Đây là hình T1 có tiêm thuốc. La Gürtner au contact de l'os, on la voit à peine, elle prend un tout petit peu de contraste, mais on la voit presque pas. Có thấy nó bắt thuốc nhẹ, bình thường. Tous les petits points blancs, c'est des veines corticales qui prennent le contraste parce qu'elles circulent normalement. Những cái tĩnh mạch vỏ não nó bắt thuốc, cái chấm. Là, on voit un peu la Gürtner de la tente du cervelet ici. Cũng có thể thấy được cái màng cứng ở cái lều tiểu não ở đây. Donc ça, c'est une Gürtner d'aspect normal. Ở đây là màng cứng bình thường. Là, c'est un patient qui a un épaississement diffus de la Gürtner. Ở đây là dày màng cứng lan tỏa. La Gürtner est épaissie partout. Dày lan tỏa. Il y a plusieurs pathologies qui peuvent donner ça. Có nhiều nguyên nhân gây nên cái này. La plus fréquente, c'est l'hypotension de LCR. Và thường gặp đó là hạ áp lực nội sọ. Une diminution de la pression dans la tête. Hạ áp lực nội sọ ở trong não. Ça peut se voir après une ponction lombaire, par exemple, le syndrome post-ponction lombaire. Giảm áp lực nội sọ này là do mình sau cái cặp giò thắt lưng. Après une anesthésie péridurale pour l'accouchement. Hoặc là gây tê quanh màng cứng cho một cái cuộc chuyển dạng. En cas de fuite de liquide céphalorachidien, il y a différentes causes. Après un traumatisme, mais ça peut être spontané aussi. Hoặc là do những cái nguyên nhân nó làm rò dịch não tủy, thì có nhiều nguyên nhân gây rò dịch não tủy, có thể do chấn thương, có thể do thoái hóa, vân vân. L'hypotension de LCR comme ça, c'est une cause de céphalée qui s'aggrave quand on se met debout. Nó gây lên đau đầu. Đặc biệt là khi bệnh nhân đứng thì cái đau đầu đó nó nhiều hơn trong giảm áp lực nội sọ. Là, ce sont des épaississements pathologiques de la Gürtner encore. Ở đây cũng có dày màng cứng bệnh lý. Là, c'est une dame qui a un cancer du sein avec des métastases osseuses et méningées. Trường hợp này là một cái ung thư vú và di căn xương, di căn xâm lấn màng cứng. Là, il y a l'épaississement de la Gürtner, c'est dû à une atteinte métastatique de la Gürtner et de l'os qui est au contact. Nó di căn màng cứng cũng như là cái xương lân cận. Aussi des maladies rares comme la sarcoïdose, l'histiocytose, la maladie à IgG4, c'est une maladie auto-immune. On peut avoir des épaississements de la Gürtner. Ở đây thì dày màng cứng là bệnh lý IgG4. Ça, c'est la Gürtner. Đó là bệnh lý của màng cứng. Et ça, c'est la chimère. La chimère, elle est très fine. Màng mềm thì rất là mỏng. Là, c'est des images pathologiques où il y a une prise de contraste de la chimère. C'est du T1 gado et la chimère est épaissie de façon anormale. Và đây là cái hình ảnh bệnh lý của màng mềm dài là bắt thuốc bất thường. Donc ça peut se voir dans certaines méningites bactériennes par exemple. Thì đây là cái viêm màng não, có thể là do vi trùng. Il peut y avoir des méningites carcinomateuses, des métastases de la chimère, c'est fréquent, très fréquent. Và di căn màng mềm cũng hay gặp. Et puis des pathologies rares. Những cái bệnh lý khác. Vous voyez bien la différence entre la Gürtner et la chimère. Mình thấy cái sự khác nhau giữa màng cứng và màng mềm. La Gürtner, elle est collée à l'os, la chimère, elle va au fond des sillons.
màng cứng thì nó bám sát vào trong xương, màng mềm thì nó sát vào trong cái mô não. Alors on a vu l'os, on a vu les méninges, on va voir le cerveau maintenant. Mình đi từ xương tới màng não, bây giờ mình sẽ đi vào trong mô não. Donc au-dessus de la tendue cervicale, on a les hémisphères cérébraux, les taches sustentaurielles. Mình có cái tầng trên lều. On a le diencéphale, c'est la région entre les deux hémisphères cérébraux. Và có hai bán cầu màng não, nó sẽ nối với nhau bằng cái gian não ở giữa. Puis sous la tendue cervicale, le cerveau il va se continuer avec le tronc cérébral et le cervelet. Và nó sẽ đi xuống dưới cái tầng ở dưới lều qua cái thân não. Le cortex cérébral, c'est de la substance grise. C'est là où se trouvent les corps cellulaires des neurones. Và cái chất xám thì mình sẽ tìm thấy ở cái vỏ não, và nó là thân của các tế bào thần kinh. Vous avez tous vu une cervelle. Je ne sais pas si on mange la cervelle des animaux au Vietnam. Não. On mange pas. Ở Việt Nam mình thì có những trường hợp là mình ăn cái não của động vật á, mình ăn ví dụ như ốc chó, heo gì đó. Moi, quand j'étais petit en France, les enfants ils mangeaient de la cervelle parce que ça rendait intelligent. Ở bên Pháp á, thì hồi xưa người ta cũng có khi người ta cũng ăn mấy cái ốc của động vật vậy, người ta nói là ăn ốc thì bị thông minh. Comme vous pouvez voir. Donc le cerveau, il y a des replis, des circonvolutions, des sillons. Não có nhiều nếp gấp và những cái nếp cuộn lại. Si on étale le cortex d'un cerveau humain, ça fait 2 mètres carrés, comme un grand tapis. Nếu như mình trải rộng ra thì nó sẽ có diện tích là 2 mét vuông. Dans le cortex, il y a beaucoup de cellules, il y a surtout des neurones. Thì trong cái vỏ não thì nó sẽ có nhiều thần kinh, nhiều nhất là tế bào thần kinh. Có nhiều tế bào, nhiều nhất là tế bào thần kinh, neuron. Dans le cerveau, il y a différents types de cellules. Les neurones, c'est les plus importants, c'est celles qui servent au fonctionnement du cerveau. Và cái thần kinh thì trong cái não của mình ấy, thì có nhiều cái loại tế bào khác nhau. Thì cái quan trọng nhất là cái neuron, là nó sẽ phụ trách những cái phần về chức năng. Il y a plein d'autres cellules qui servent à faire marcher les neurones correctement. Il y a des cellules gliales, oligodendrocytes, astrocytes. Ngoài ra nữa thì mình sẽ còn có những cái tế bào để giúp cho cái hoạt động của các cái thần kinh nó tốt, mình gọi là những cái tế bào đệm. Ça sert à fabriquer la myéline autour des fibres nerveuses, ça sert à réparer un peu les neurones. Thì những cái đó nó tạo ra cái myelin để nó sửa chữa cho những cái tổn thương của thần kinh. Il y a des cellules du système immunitaire aussi. Ngoài ra nữa mình cũng có những cái tế bào gọi là thuộc về miễn dịch. Il y a des lymphatiques dans le cerveau. Và vẫn có cái hệ thống bạch huyết ở trong não. Autrefois on disait il n'y a pas de lymphatique dans le cerveau. Depuis 10 ou 15 ans, on sait qu'il y a un système lymphatique dans le cerveau. Thì có những cái bệnh lý mà nó sẽ liên quan đến cái hệ thống bạch huyết của thần kinh. C'est ça le système lymphatique, comme la glie est lymphatique. Thì cái bạch huyết mình gọi là lymphatic. Là en bas c'est un neurone. Đây là nặng của một cái neuron. Là il y a le corps cellulaire. Đây là thân tế bào. Là il y a plein de petites ramifications, c'est les dendrites. Les dendrites, c'est des petites ramifications. Đây là những cái sợi nấm. Ces dendrites, ça fait communiquer les neurones entre eux. Và nó sẽ nối các cái thần kinh với nhau. Là par exemple, si c'est un neurone qui sert au cortex moteur à bouger un doigt, il va communiquer avec le neurone à côté qui sert aussi à bouger un doigt. Ví dụ như là vận động thì nó sẽ nối với các cái thần kinh vận động cùng nhóm với nhau bằng các cái sợi nhánh này. Et plus on fait travailler le cortex moteur, plus il y a des communications, ça peut se développer. Khi mình vận động cái bàn tay của mình thì nó sẽ cái kết nối này nó sẽ nhiều. Et l'épaisseur du cortex va changer un petit peu. Bề dày thì nó sẽ thay đổi. Si on ne travaille pas, par contre, cette région peut s'atrophier. Và nếu như mình không hoạt động thì nó sẽ teo lại. Donc là, il y a le corps cellulaire, et là, il y a l'axone, c'est la fibre nerveuse. La fibre nerveuse.
Đây là thân thần kinh sợi trục. Autour de cette fibre nerveuse, il y a de la myéline. C'est une gaine ici. Bao quanh thì nó sẽ có các cái bao myelin. Elle protège la fibre nerveuse, elle permet aussi à l'influx nerveux de circuler rapidement. Thì nó liên nó một phần là để bảo vệ, một phần nữa là làm cho cái dẫn truyền của thần kinh nó nhanh hơn. Et puis au bout de cette fibre nerveuse, il y a une communication avec soit une autre cellule nerveuse, soit un muscle, soit la peau, un récepteur. Và cuối cái sợi trục này thì nó có thể hoặc là nó kết nối với một cái neuron khác, hoặc là nó kết nối với cái cơ để nó cho ra một cái vận động. Alors là, c'est une coupe coronale qui montre des faisceaux de fibres nerveuses. Đây là cái hình coronal cho thấy cái bó sợi trục. Ça par exemple, c'est le faisceau pyramidal, le faisceau corticospinal en tractographie. Đây, bó tháp và bó vỏ gai. Toutes les fibres nerveuses qui servent un peu à la même chose, par exemple le mouvement, vont être groupées en un faisceau. Những cái thần kinh mà nó cùng chức năng với nhau thì nó sẽ tập hợp lại chung với nhau thành một cái bó. Ces faisceaux, on peut les voir éventuellement en IRM. Và đây là những cái bó mà mình thấy được trên cộng hưởng từ. Les chirurgiens viennent demander des tractographies pour voir où sont les faisceaux par rapport à une tumeur, pour voir si le faisceau est déplacé à droite, à gauche. Và phẫu thuật viên thì người ta cũng yêu cầu cái hình này để người ta coi cái đường đi của cái bó này nó có bị ảnh hưởng bởi cái u hay không, nó có bị đè đẩy bởi cái u không. Et là, c'est une image d'IRM fonctionnelle qui montre par exemple le cortex moteur qui sert à bouger la main. Ở đây là cái cộng hưởng từ chức năng cho thấy cái vỏ não vận động ở đây. On a demandé au malade de bouger la main et on a regardé où était la région qui s'activait, qui travaillait. Và mình yêu cầu bệnh nhân là vận động cái bàn tay để mình tìm thấy ở trên não cái vùng nào nó chịu trách nhiệm cho cái vận động đó. Alors quand on bouge la main droite, c'est le cerveau du côté gauche qui travaille. Và khi mình cho bệnh nhân vận động cái tay bên phải thì nó sẽ mình thấy nó có cái vùng vận động ở phía bên trái. D'habitude, les zones fonctionnelles, elles sont un peu toujours au même endroit chez les différentes personnes. Thường thì nó sẽ là cái vỏ đạn vận động thường là phía bên giống nhau ở các cái vị trí của cái vùng vận động thì nó giống nhau ở tất cả mọi người. D'habitude, le cortex moteur de la main, il est toujours à ce niveau-là. Vỏ đạn cái vị trí vận động của cái bàn tay bên phải luôn luôn nó ở vị trí này. Et si vous avez une pathologie chronique, une tumeur qui évolue très lentement ou une épilepsie depuis l'enfance, cette zone elle peut se déplacer à droite, à gauche, en avant, en arrière, on ne sait plus où elle est. Khi mà có những cái bệnh lý ví dụ như là u thì hay là động kinh thì cái vùng vỏ não vận động này nó có thể di chuyển ra trước, ra sau, ra phải, qua trái. C'est pour ça que parfois on fait des IRM fonctionnels avant d'opérer un patient pour voir où sont les zones fonctionnelles. Vì vậy mà mình làm cái cộng hưởng từ chức năng này để mình biết cái vùng vị trí của cái vùng chức năng đó nó ở đâu. Alors vous savez, à chaque région du cerveau correspond une certaine fonction. Và đây là cái hình cho mình thấy là mỗi cái vùng của vỏ não thì nó sẽ có một cái vùng chức năng. Par exemple, en arrière, c'est le cortex visuel qui sert à voir au niveau des lobes occipitaux. Phía sau đây là vỏ não thị giác. Chez quelqu'un qui a des problèmes visuels, en fonction de la clinique, on va chercher un problème au niveau de l'œil, du nerf optique, du chiasme optique, ou bien au niveau du cortex visuel. Ça ne sera pas la même sémiologie clinique. Một bệnh nhân có vấn đề về thị giác thì mình sẽ tìm tất cả các nguyên nhân từ nhãn cầu, liên tinh thị, giao thị, giải thị cho đến là cái vùng vỏ não thị giác này. Cause fréquente de troubles visuels par atteinte des lobes occipitaux sont les accidents ischémiques. Cái tổn thương cái vỏ não thị giác ở đây thường thì mình hay thấy trong những cái nhồi vỏ não mà của cái phần thùy chẩm. Un accident ischémique ici, ça donnait une hémianopsie latérale homonyme. On va pas voir thì nó gọi lúc đó thì cái triệu chứng là bệnh nhân sẽ bị bán manh đồng danh. Par ici, il y a le sillon de Rolando, sillon central qui est entre le lobe frontal en avant et le lobe pariétal en arrière. Đây thì có cái Sillon de Rolando. rãnh Rolando là trung tâm, còn phía trước nó là thùy trán, phía sau là thùy chẩm. Juste en avant vert, c'est le cortex moteur. Màu xanh lá cây này là cái vỏ não vận động. Juste en arrière, c'est le cortex sensitif. Phía sau thì nó là vỏ não cảm giác.
Après, il y a des zones qui servent à parler, qui servent au langage. Và có cái vùng mà màu hồng đó là phụ trách ngôn ngữ. Il y en a deux qu'il faut connaître, c'est l'herbe de Broca par ici, qui est frontale inférieure, juste au-dessus de la vallée célienne ici. L'herbe de Broca, frontale inférieure. Hồi trán dưới, ngay phía trên của cái rãnh Xinjiang, L'herbe de Broca, elle sert à fabriquer les mots. vùng Broca. Il y a une autre aire qui sert au langage, c'est l'herbe de Wernicke, qui est ici, qui est temporale postérieure, qui sert à comprendre les mots. Và cái đây là vùng Wernicke ở cái thùy thái dương phía sau để mà hiểu tiếng nói. L'herbe de Wernicke, c'est pour comprendre. L'herbe de Broca, c'est pour fabriquer les mots. Cái kia là tạo tiếng nói là vùng Broca. Si vous avez une lésion ici, vous pouvez parler, mais vous ne comprenez pas ce qu'on vous dit. Nếu mà tổn thương Wernicke là có thể nói được nhưng không có hiểu được người ta nói gì. Et quand vous parlez, ça n'a pas de sens. On ne comprend pas ce que vous voulez dire. Và khi mà nếu mà tổn thương cái vùng Wernicke á, bệnh nhân nói nhưng mà cái lời nói của bệnh nhân nó không có ý nghĩa gì hết. Si vous avez une lésion qui touche l'herbe de Broca mais pas l'herbe de Wernicke, vous pouvez comprendre, mais vous ne pouvez pas parler. Nếu mà tổn thương của vùng Broca thì cái người bệnh hiểu được tiếng nói nhưng mà không nói được. Tout ça c'est important, ce n'est pas des détails, c'est des choses à savoir. Il y a deux zones pour le langage, l'herbe de Broca, l'herbe de Wernicke, qui ne servent pas tout à fait à la même chose. Vì vậy rất là quan trọng để mình hiểu được chức năng của vùng Wernicke và vùng Broca để mình giải thích cái triệu chứng lâm sàng. Les anomalies cliniques, les symptômes, ils vont orienter vers la localisation de la lésion. Và cái triệu chứng lâm sàng thì nó sẽ khác nhau tùy theo cái tổn thương nó nằm ở đâu. Và chính cái triệu chứng lâm sàng nó giúp cho mình khi mà mình đọc cái hình thì mình đi tìm cái thương tổn ở đâu. Donc un bon neurologue ou un bon neurochirurgien, souvent, ils savent déjà où est la lésion quand ils ont interrogé le malade et examiné le malade. Một bác sĩ thần kinh giỏi hoặc là một phẫu thuật viên thần kinh giỏi thì khi họ khám triệu chứng bệnh nhân thì họ đã biết là nó sẽ tổn thương cái vị trí nào ở trong não. Et maintenant, de plus en plus, en tout cas en France, les jeunes, ils ne s'intéressent plus beaucoup à la clinique. Ils demandent une IRM à tout le monde et après, ils attendent que le radiologue lui donne la réponse. Và ở đây ngày càng phổ biến, ngày càng ở Pháp cũng vậy, người ta làm rất là nhiều MRI não mà nó không có một cái định hướng lâm sàng chính xác. Các bác sĩ trẻ thì thường là không có đi khám bệnh, rồi cứ chỉ định cái CT và cái cộng hưởng từ, rồi yêu cầu bác sĩ hình ảnh học trả lời cái thương tổn ở đâu. C'est important que le radiologue connaisse un peu la clinique. Vì vậy là rất quan trọng và đối với bác sĩ hình ảnh mình là phải biết lâm sàng. Quand vous êtes de garde, il y a beaucoup d'urgences. Parfois, il faut savoir quel est le malade le plus urgent. Il faut tenir compte de la clinique. Vous allez peut-être passer d'abord le malade le plus urgent, faire attendre 5 minutes le malade qui est un peu moins urgent. Thì vì vậy, ví dụ như mình trực gác thì mình cũng phải biết được cái nào là cấp cứu hơn, khẩn cấp hơn để mình ưu tiên làm trước. Donc au niveau du cerveau, il y a différentes zones fonctionnelles. Le cortex moteur du bras, il a un endroit, le cortex moteur du pied, il a un autre endroit. Trên não thì có nhiều cái vùng chức năng khác nhau. Vùng vận động của cái bàn tay ở vị trí khác, vùng vận động của cái chân thì nó ở vị trí khác. Donc ça, c'est une image qui date de 100 ans. Cái hình mà các bạn thấy bên phải đó là nó có 100 năm rồi. On appelle ça l'homunculus de Penfield. C'est un neurologue qui a décrit ça. Là cái hình người Penfield, cái hình người mà mình thấy nó đảo ngược hết. C'est une coupe coronale comme ça. Cách corona. Donc à la face interne du cerveau, en haut, on a l'aire motrice qui sert à bouger le pied, la jambe. Thì các bạn thấy là cái phần mà mặt trong của não mà ở cái vùng đỉnh ở phía trên đó là cái phần vận động cho cái chân. La zone du cerveau qui sert à bouger la main, elle est très grande, et elle est plutôt à la face externe du cerveau. Và cái vùng vận động của bàn tay thì nó lớn, nó rộng ở bên ngoài của não. On fait beaucoup de mouvements avec la main, on ne fait pas beaucoup de mouvements avec le tronc. Donc là, la taille sur le cortex est plus grande pour la main que pour le tronc. Mình vận động cái bàn tay nhiều. Cái bàn tay của mình là mình hoạt động rất nhiều, trong khi cái thân mình thì mình ít hoạt động hơn. Cho nên là cái diện tích của cái vỏ não mà phụ trách cho cái bàn tay nó lớn, nó rộng. La motrice de la bouche, c'est en dessous de la main.
Nó còn đây là các bạn thấy cái diện tích của cái vùng vỏ não phụ trách cho cái hoạt động của cái phần mặt nó lớn. Voilà, là c'est pour vous montrer donc, la substance grise, le cortex, c'est la surface du cerveau. Đây các bạn thấy vỏ não là cái chất xám, La substance blanche qui est plus profonde. và cái chất trắng thì nó nằm ở sâu hơn. Donc on voit les sillons, on voit les circonvolutions. Và thấy được những cái rãnh não của những hồi não. Là c'est la vallée sylvienne ici, sur cette coupe coronale. Đây là lát cắt corona cho thấy cái rãnh sylvienne. Au fond de la vallée sylvienne, il y a le lobe de l'insula. Ça c'est l'insula. Ở là cái thùy đảo. Donc là on a le lobe frontal, on a l'insula, là on a le lobe temporal. Thùy trán, thùy thái dương, thùy đảo. Puis à la profondeur, il y a les ventricules latéraux, les cavités qui sont remplies de liquide céphalorachidien. Và đây là có cái não thất bên, ở bên trong nó có dịch não tử. Là, il y a les fibres de substance blanche qui vont descendre, comme ça. Là, il y a la capsule interne, par ici, où passe le faisceau pyramidal. Là bó sợi chất trắng bên trong, nó đi xuống dưới. Et vous voyez qu'il y a aussi la substance grise en profondeur, les noyaux gris centraux. Và đây là những cái nhân sáng trung ương ở sau. Ou alors il y a différents lobes, on va plus vite. Những cái thùy não khác nhau. Voilà, le cerveau, ça ressemble à ça. Quand le chirurgien il ouvre la tête, il va pas voir des lobes de différentes couleurs. Tous les lobes ont la même couleur. Khi phẫu thuật viên mà mổ đó, thì họ thấy cái não, nhưng mà tất cả các não nó cùng màu giống nhau hết. Il va pas voir ça. Không On có a biết des lobes màu de giống différentes như mình. couleurs. On voit quelque chose comme ça. Alors chaque circonvolution, elle porte un nom et elle a une certaine fonction. Mỗi cái hồi não thì nó có tên riêng và nó có cái chức năng riêng. Le chirurgien, s'il veut opérer une lésion du gyrus post-central, il faudra d'abord qu'il fasse le volet au bon endroit, et ensuite qu'il trouve le gyrus post-central. Thì thí dụ như là có cái hồi sau trung tâm thì phẫu thuật viên họ sẽ định vị, ví dụ thương tổn ở cái hồi sau trung tâm thì phẫu thuật viên sẽ định vị trên cái hộp sọ. Khi mà họ mở cái sọ rồi thì họ vô thì họ thấy đúng ngay cái hồi sau trung tâm. Souvent, dans le chirurgie du cerveau, on va faire des images de neuronavigation. On va faire des images que le chirurgien pourra voir au bloc pour faire le trajet virtuel de l'opération, par exemple, pour savoir où est la lésion. Thì có nhiều khi á, mình phải làm cái hình để cho phẫu thuật viên thần kinh họ làm cái gọi là neuronavigation, tức là cái hình của mình sẽ gửi lên trên phòng mổ ở trên cái máy vi tính để giúp cho phẫu thuật viên có thể định vị được là họ đang ở cái hồi nào và so với ở trên cái hình ở trên máy tính. Alors, quand on fait un compte rendu d'imagerie, il faut être précis, il faut dire où est la lésion. Rất quan trọng trong cái tường trình kết quả của mình là mình nêu cái vị trí chính xác của cái tổn thương. Si vous vous trompez, ou si le chirurgien il y a une complication, il va dire que c'est la faute du radiologue. Le radiologue n'a pas dit où était le bon endroit de la lésion. Và nếu như mình nói không đúng thì phẫu thuật viên người ta sẽ phản hồi lại là mình mô tả không có đúng cái vị trí tổn thương so với lâm sàng. Donc il faut savoir se repérer un peu dans le cerveau. Cho nên mình phải biết cách định vị trên cái hình của mình. Qui sait où est cette lésion? Ai biết cái tổn thương này nó nằm ở vị trí nào? Các bạn có thể nói tiếng Việt cũng được. Si vous êtes comme les internes qui arrivent dans le service, vous dites il y a une lésion fronto-pariétale. Giống như các cái nội trú của tôi thì hay nói cái này chung chung là thì trán đính. Mais ça c'est pas bon. Nhưng mà không có ra như vậy. Il faut dire la lésion est dans le thème des circonvolutions. Và mình phải nói chính xác là nó ở cái hồi nào. Il faut savoir reconnaître les sillons et les circonvolutions. Và mình phải biết được cái vị trí của rãnh não, hồi não. Pas toutes, mais il y a un sillon qu'il faut bien connaître. Không cần các bạn biết hết đâu, nhưng mà phải biết một cái rãnh quan trọng. Le sillon qu'il faut connaître, c'est le sillon de Rolando ou sillon central. Đó là cái rãnh Rolando, rãnh trung tâm. Le sillon de Rolando, il est ici.
Đây là cái rãnh Rolando. Et là, la lésion, elle est juste en avant du sion de Rolando. Elle est dans le gyrus précentral. C'est là où normalement il y a le cortex moteur. Và đây là cái tổn thương nó nằm ở phía trước cái rãnh Rolando, nó nằm trong cái hồi trước trung tâm. Donc on va voir comment on peut reconnaître le sillon central. Cái này là cái vùng vỏ não vận động. Và trong cái bài học của mình sẽ học cái cách làm sao định vị cái rãnh trung tâm trên hình của mình. Alors attention, quand vous faites des coupes de scanner au DRM, la localisation des sillons, elle va être variable selon le plan de coupe. Si vous coupez comme ça, les sillons ne seront pas au même endroit que si vous coupez comme ça. Rồi các bạn lưu ý ha, khi mình chụp về cái hình CT hoặc hình cộng hưởng từ đó, thì cái vị trí, cái hình dáng của từng cái rãnh đó nó sẽ thay đổi tùy theo các bạn. Cái lát cắt đó mình nghiêng dốc ra trước nhiều hay là mình dốc lên trên hoặc là dốc xuống dưới nhiều, thì cái vị trí của các cái rãnh này nó sẽ thay đổi. C'est de faire toujours un peu le même plan de coupe pour que les sillons tombent à peu près au même endroit tout le temps. Cho nên là nên làm cùng một cái lát cắt ở các cái mặt phẳng giống nhau. Le sillon de Rolando, on va le chercher en haut de la tête, sur des coupes axiales en haut de la tête. Và cái rãnh Rolando thì mình sẽ tìm ở những cái lát cắt axial ở phía trên cao. Là, on n'est pas tout à fait en haut de la tête, mais souvent c'est le sillon qui va le plus loin vers la ligne médiane. Il va jusque là. Cái này thì mình cũng gần lên tới đỉnh. Đó, thì cái rãnh trung tâm là cái rãnh mà nó đi sâu vô gần cái đường giữa nhất. Ça c'est très important ce que je vous dis. Il faut savoir repérer le sillon de Rolando sur tous les scanners, toutes les IRM que vous faites, pour savoir où vous êtes. C'est très important. Rất quan trọng để xác định cái rãnh Rolando này trên hình scanner, trên hình CT hoặc là cộng hưởng từ. Donc c'est celui qui va le plus loin vers la ligne médiane souvent. Là cái rãnh mà nó đi sát đường giữa nhất, đi vô sâu ở bên gần đường giữa nhất. La circonvolution qui est en avant est plus épaisse que la circonvolution qui est en arrière. Và cái hồi trước trung tâm thì nó dày hơn cái hồi sau trung tâm. En avant du sillon de Rolando, il y a un autre sillon qui est parallèle, c'est le sillon précentral. Sillon précentral. Đây là cái rãnh trước trung tâm. Đây trước của cái rãnh trung tâm là cái rãnh trước trung tâm. En arrière du sillon de Rolando, il y a un autre sillon qui est parallèle, c'est le sillon post-central. Và cái rãnh ở phía sau cái rãnh trung tâm là rãnh sau trung tâm. Le sillon de Rolando, il ne reçoit pas de sillon qui vient de l'avant ou de l'arrière. Cái rãnh trung tâm á, thì nó không có một cái rãnh nào ở phía trước hoặc là cái rãnh nào ở phía sau cắt ngang nó. Ce sillon-là, c'est pas le sillon de Rolando parce qu'il reçoit un sillon qui vient de l'avant. Ça, c'est le sillon frontal supérieur. Sillon frontal supérieur, sillon précentral. Cái rãnh trán trước thì nó sẽ cắt cái rãnh trước trung tâm. Et en arrière, le sillon post-central, il peut recevoir un autre sillon. La section centrale, là, c'est le sillon post-central. Là, il y a un sillon qui vient dans le sillon post-central. Ở phía cái rãnh sau trung tâm thì nó cũng có một cái rãnh cắt nó. Souvent le sillon post-central il se divise en deux, à la fin il y a une forme de Y un peu. Có khi thì cái rãnh sau trung tâm nó có cái dạng hình chữ Y. Et ici là en face du sillon post-central il y a un autre petit sillon, juste en face ici là. Đối diện với cái rãnh sau trung tâm đó, thì mình sẽ có một cái rãnh ngắn ở bên trong. Voilà. Donc pour repérer le sillon central, il faut aller en haut de la tête et chercher ces différents critères. Như vậy thì muốn đi tìm cái rãnh trung tâm thì các bạn sẽ phải tìm cái lá cắt gần ở trên đỉnh đầu và mình có những cái tiêu chuẩn để mình định vị cái rãnh này. Ouais, souvent il y a une image de boule comme ça, c'est l'aire motrice de la main, d'habitude ici là. En avant du sillon central, il y a le gyrus précentral, le cortex moteur. Là, il y a une petite boule, c'est l'aire motrice de la main. Đây là cái phía trước của rãnh trung tâm, là cái hồi trước trung tâm để phụ trách vận động. Có nhiều khi mình thấy nó hơi phồng thì lồi lên một chút. Parfois on dit qu'il a une forme de W, de oméga, la lettre grecque. Đôi khi mình thấy nó dạng chữ omega hay là chữ W. Alors tous ces critères, ils ne sont pas constants, malheureusement. Ça marche 9 fois sur 10 ou 8 fois sur 10.
Nhưng mà thật là không may, những cái tiêu chuẩn mà mình vừa mới mô tả đó thì nó có thể là nó không có hạn định ở người này có, nhưng mà ở người khác thì nó không có. Là par exemple on voit la petite boule, là on voit moins la petite boule. Ở đây thì mình thấy nó có một cái nốt nhỏ ở phía bên trái, ở phía bên phải, và bên trái thì không có. Voilà, en résumé, donc le sillon central qui est ici, le gyrus précentral qui est plus épais que le gyrus postcentral. Ở đây thì mình ôn lại cái rãnh trung tâm thì nó sẽ có cái hồi trước trung tâm ở phía trước nó dày hơn cái hồi sau trung tâm ở phía sau đó. Le sillon central ne reçoit pas de sillon qui vient de l'avant ou de l'arrière. Cái rãnh trung tâm thì không có một cái rãnh ở phía trước nào hoặc là một cái rãnh ở phía sau nào cắt ngang nó. Le gyrus précentral plus épais que le postcentral. Rồi hồi trước trung tâm thì sẽ dày hơn hồi sau trung tâm. Là il y a le sillon frontal supérieur, sillon frontal supérieur. Đây rãnh trán trên. Donc ça c'est le gyrus précentral, c'est le cortex moteur. Đây là cái hồi trước trung tâm thì phụ trách vận động. Ça c'est le gyrus postcentral, le cortex sensitif. Hồi sau trung tâm thì cảm giác. Ça c'est le gyrus frontal supérieur. Đây là hồi trán trên. Là c'est le gyrus frontal moyen. Hồi trán giữa. En dessous il y aura un gyrus frontal inférieur qu'on voit pas. Và ngoài nữa thì là mình không thấy là hồi trán dưới. Et en arrière du sillon central c'est le lobe pariétal. Phía sau của cái rãnh trung tâm đó là thùy đính. Phía trước là thùy C'est trán. ok. C'est très important ça. Toute la journée vous faites des scanners des IRM, toute la journée il faut savoir où est la lésion. Est-ce qu'elle est frontale, pariétale? Điều rất là quan trọng trong việc chuẩn bị tổn thương. Donc là la lésion est dans le gyrus précentral, le sillon central est là. Đây là cái rãnh trung tâm thì tổn thương này là ở hồi trước trung tâm. Donc là c'est facile parce qu'on voit assez bien le sillon central. Et si la lésion elle était plus bas, il faudrait commencer par le haut de la tête, on cherche le sillon central, et après on descend, on suit le sillon central, on voit ce qu'on est en avant ou en arrière du sillon central. Cái trường hợp mà các bạn thấy ở trên đây á, thì nó dễ mình định vị cái thương tổn này nó ở trên cao và nó ở mình định vị cái rãnh trung tâm đến đây. Nhưng mà nếu giả sử như cái thương tổn này nó ở thấp hơn thì mình phải đi tìm cái rãnh trung tâm từ những cái nát cắt ở phía trên cao, rồi mình đi dần xuống để mình định vị là cái thương tổn của mình là trước trung tâm hay là ở sau trung tâm hay là ở cái hồi nào. Allez, à vous de travailler un peu. Où sont les lésions? Tổn thương này nằm ở đâu? Elle est où celle-ci? Tổn thương này ở đâu? Đó, giờ thầy muốn chúng ta áp dụng những cái mà mình vừa trình bày đó, thì giờ mình sẽ suy nghĩ thử coi cái thương tổn này nó nằm ở đâu. Est-ce qu'elle est frontale? Est-ce qu'elle est pariétale? Est-ce qu'elle est précentrale, postcentrale? Theo các bạn thì nó là ở thùy trán hay là thùy đính, ở hồi trước trung tâm hay là hồi sau trung tâm? Pour savoir, il faut trouver le sillon central. Và để biết thì các bạn phải tìm được cái rãnh trung tâm. Donc là, de ce côté, on a l'impression que le sillon central il est là. Ở bên phải thì cái rãnh trung tâm ở đây. Si on n'est pas sûr, on va voir les images qui sont plus haut sur la tête. Plus haut. Và dễ hơn thì mình đi lên cao. Để chắc chắn á, thì mình phải lần từ ở trên cao thì cái tiêu chuẩn nó rõ hơn. Donc on cherche le sillon qui va le plus loin vers la ligne médiane. Và mình thấy cái rãnh này nó đi rất là sát đường giữa, đi tiến tới gần đường giữa. Souvent le cortex en avant du sillon central est plus épais que le postcentral. Và cái hồi trước trung tâm thì rõ ràng nó dày hơn là hồi sau trung tâm. Souvent le sillon postcentral il se divise un peu en Y comme ça. Và cái sau trung tâm, rãnh sau trung tâm thì hình chữ Y. Le sillon central, le sillon précentral, il reçoit souvent le sillon frontal supérieur. Đó, và hồi trên giữa cái rãnh trên rãnh. Donc vous partez du haut, vous suivez le sillon central. Toc. Và mình đi từ trên cao xuống, mình thấy là rãnh trung tâm ở phía bên trái. Et là on sait que la grosse lésion elle est dans le gyrus précentral, juste en avant du sillon central. Vậy thì cái tổn thương này nó sẽ nằm ở hồi trước trung tâm, ở phía trước của rãnh trung tâm. À votre avis, quelle est la clinique? Theo ý bạn, với cái thương tổn ở hồi trước trung tâm này thì lâm sàng bệnh nhân có biểu hiện là gì?
c'est dans le cortex moteur, donc il a probablement des troubles de la motricité. Soit un déficit, soit éventuellement des crises d'épilepsie partielle motrice. Thì đây là cái vùng phụ trách cái vận động, vì vậy có thể là bệnh nhân sẽ có những cái rối loạn về vận động như là động kinh yếu liệt, hoặc là bệnh nhân bị yếu liệt, hoặc là bệnh nhân bị động kinh cục bộ của cái tai. Ça va jusque là, des questions? Cho tới đây thì có bạn nào có câu hỏi gì không? Dạ, em có câu hỏi đó là cái khoáng thần kinh thì ở bộ mắt á, thì mình nhìn bằng mắt thường mình thấy giảm hay là có cái gọi là ý là mình nhìn đánh giá bằng mắt thường hay là có một cái giới hạn nào đó cái đó. Comment on peut savoir si il y a une dilatation des gaines optiques? On voit on va parler comme ça, où il y a un critère, quelle est l'épaisseur de cette liquide céphalorachidien. Moi je fais à l'œil, il y a sûrement des critères. Je ne les connais pas par cœur. Thì đầu tiên hết là tôi sẽ nhìn bằng mắt, nhưng mà sau đó thì cũng có những tiêu chuẩn. Si vous faites une vacation d'IRM, vous regardez les autres malades, vous savez si c'est normal ou pas. Si vous ne savez pas les critères, vous regardez d'autres malades de la vacation. Nếu mà các bạn không biết tiêu chuẩn là bao nhiêu đó, thì chúng ta so với các bệnh nhân khác, so với các bệnh nhân bình thường khác. Les méninges, on ne les voit pas beaucoup, vraiment. Si on les voit bien, c'est pas normal. Bình thường đó, thì cái phần mà cái màng não, cái dịch não tủy ở quanh cái bao dây tiền tinh thủy thì mình không có thấy bao nhiêu hết á. Còn trong trường hợp mình thấy nó quá rõ như vậy thì mình nói là có giãn. Là par exemple, les méninges, elles sont normales. Ví dụ như trong cái trường hợp này, các bạn thấy cái màng não bình thường mình không có thấy màng não, thậm chí là mình chích thuốc nè, nhưng mà cái màng não mình thấy rất là mỏng, không có đáng kể, mình không có đo được. Là c'est la durée d'épaisseur normale, à peu près. Đó, cái màng cứng các bạn thấy bình thường, nó cỡ như vậy thôi. Tout ça c'est des veines, c'est pas la normale. Còn cái chỗ phía trước đó là các cái mạch máu chứ không phải là cái màng cứng. Et la lumière on la voit pas, vous voyez quand elle est normale, elle prend pas le contraste, vraiment on la voit pas. Và các bạn thấy là cái màng cứng á, thì nó không có đi theo các cái rãnh não, nó không có đi sâu bên trong. On reverra les gaines de nerfs optiques après. Chút xíu nữa thì mình sẽ xem các cái dây thị khác. Je chercherai la réponse et je vous dirai plus tard. Thì sau đó thì mình sẽ biết cách trả lời các cái câu hỏi. C'est une question d'habitude en fait. Bây giờ mình sẽ suy nghĩ tiếp để coi các cái nguyên tổn này nó ở đâu. Donc on a déjà vu la lésion 4, c'est le gyrus précentral. Cái tổn thương số 4 này nằm ở cái hồi trước trung tâm. La petite lésion qui est là, elle est où? Cái tổn thương nhỏ nhỏ này nằm ở đâu? Alors là, je pense que par ici, il y a le sillon frontal supérieur aussi. Đây là cái hồ trán giữa. Sillon frontal supérieur. Donc peut-être qu'elle est dans le gyrus frontal moyen, juste en dessous du sillon frontal supérieur. Ngay phía ngoài, phía dưới của cái rãnh trán trên. Alors la 1, elle est où? Số 1 là Elle est dans quel lobe? trong Lobe frontal, ở khùy nào? lobe frontal, temporal, pariétal. Trán tùy đính hay gì thái dương? Comment on peut savoir? Thùy thái dương, làm sao mình biết này là thuộc thùy thái dương? À cet endroit, c'est plus facile de faire des coupes coronales, par exemple, de reconstruction coronale ou sagittale. Comme ça, on verra bien où est la vallée sylvienne, la scissure de Sylvius. Đối với cái thùy thái dương đó thì tốt nhất là mình xem trên cái lát cắt coronal và lát cắt sagittal để tìm cái rãnh Sylvius. Si on est en dessous de la vallée sylvienne, c'est plutôt le lobe temporal.
Si on est au-dessus, c'est plutôt le lobe frontal. Và cái rãnh thùy thái dương thì nằm phía dưới rãnh Sylvian, và cái tỳ trán thì nằm ở phía trên rãnh Sylvian. Donc on va regarder si j'ai mis dans les images. Là, la lésion 1 ici, elle est en dessous de ce gros sillon, ça c'est la vallée sylvienne. Thì cái số 1 là của thùy thái dương, nằm ở phía dưới của rãnh Sylvian. Donc la lésion 1 elle est dans le lobe pariétal, le lobe temporal, le lobe temporal. Thùy thái dương, số 1 thuộc thùy thái dương. C'est le gyrus temporal supérieur, c'est la partie la plus haute du lobe temporal. Ở phía trên thì và thuộc cái hồi thái dương trên. Donc ça c'est le lobe frontal, Thùy trán, ça c'est la vallée sylvienne, rãnh Sylvian. ça c'est le lobe temporal. Thì phía dưới rãnh Sylvian là thùy thái dương. Il y a différents sillons dans le lobe temporal, là il y a le sillon temporal supérieur par exemple. Đây là cái rãnh thái dương trên, Ça c'est le gyrus temporal supérieur, đây là hồi thái dương trên và là gyrus temporal moyen, etc. hoài thái dương giữa, vân vân. La 2 elle est où? Số 2 vị trí ở đâu? Bon, la 2 elle est probablement en arrière du sillon de Rolando. Hein, si on descend, là ça va descendre par ici. Donc on est très en arrière du sillon de Rolando. Nó nằm ở cái phía sau của cái rãnh Rolando. Là je pense qu'on est dans le lobe pariétal. Je pense qu'on est dans le lobe pariétal. Đây là cái thùy đính, số 2 là thùy đính, phía sau của cái rãnh Rolando. La 3 elle est où? Số 3 Donc là c'est le coupe coronal. đây là rãnh coronal. Là le sillon frontal supérieur ici. Đó là cái rãnh trán trên ở đây. Là on a le sillon frontal inférieur. Đây là trán dưới ở đây. Ça c'est le gyrus frontal supérieur. Đây là hồi trán trên, Ça c'est le gyrus frontal moyen. hồi trán giữa, Gyrus frontal inférieur. hồi trán dưới. Ở số 3 thì hồi trán giữa. Donc elle est dans le gyrus frontal moyen droit. Và số 3 thì hồi trán giữa bên phải. Voilà. Tổn thương nằm ở đâu? Encore un. Où est la lésion? C'est pas très facile. Cái này dễ nè. Donc en haut c'est du T1 avec injection de gadolinium, en bas c'est du flair. Phía trên là T1 có tim Gado và phía dưới là flan. Donc il y a une lésion, il y a de l'œdème autour qu'on voit mieux en flair qu'en T1. Và mình thấy phù xung quanh, mình thấy đỏ trên flan. Donc là on va chercher où est le sillon central. Và mình phải đi tìm cái rãnh trung C'est tâm ở toujours đâu. pareil. Alors, à gauche c'est un peu difficile parce qu'il y a un effet de masse, on ne voit pas très bien les sillons. Vì nó có hiệu ứng khối, thành ra là mình tìm cái rãnh cũng không phải dễ. À droite on voit mieux les sillons. Phía phải thì mình nhìn cái rãnh trung tâm dễ hơn. À votre avis, où est le sillon central à droite? Thì theo ý bạn thì bên phải là cái chỗ nào là rãnh trung tâm? C'est celui-là? No. C'est celui-là? C'est celui-là? C'est pas bon. Moi, quand je reçois les internes le premier jour, c'est difficile. Đối với các bạn nội trú á, thì mấy cái ngày đầu mình vô trong khoa mình thấy mấy cái này nó khó. Bon, c'est celui-là, on est d'accord. Đó là rãnh trung tâm ở vị trí này. Voilà. Là, il y a l'image de la boule. Cái chỗ này nó có một cái lồi lên á, Là, c'est peut-être un peu plus épais en avant qu'en arrière. và nó dày hơn ở phía trước là trung tâm, sau đó phía sau là trung tâm. Il n'y a pas de sillon qui vient de l'avant ou de l'arrière comme ça. Và nó không có cái rãnh nào cắt nó hết. Donc ça, c'est le sillon central. Thì đây là cái rãnh trung tâm. De l'autre côté, d'habitude, il est à peu près au même endroit. Và thường thì nó cùng vị trí, ở phía bên phải, ở phía bên trái thì nó cùng vị trí với phía bên phải. Donc la lésion, elle est un petit peu en plein sur le sillon central. Nó có cầu giữa hai cái bán cầu. Peut-être Thành nó sẽ trước và sau cái rãnh trung tâm ở bên trái. je pense qu'elle touche le gyrus précentral et un peu le gyrus postcentral aussi. Thì cái tổn thương này nó sẽ nằm nhiều ở phía cái hồi sau trung tâm, và nó cũng có phần nằm ở hồi trước trung tâm nữa. Alors, si on veut mieux repérer le sillon central, comme toujours, on
On va voir en haut de la tête où est le sillon central. Mình nhìn từ trên cao, từ lá cắt ở trên xuống dưới Là, en haut de la tête, on a l'impression qu'il est ici. như là trung tâm. Tu vois. Những cái lá cắt sát trên đỉnh thì mình có thể mình dễ mình xác định cái rãnh nó dễ hơn. Donc pour repérer le sillon central, on fait des coupes en haut de la tête et puis on descend. Để mà tìm cái rãnh trung tâm thì mình sẽ đi từ những cái lá cắt ở phía trên cao xuống dưới. Pour voir les sillons qui sont à la surface du cerveau, sur les côtés, on peut faire des coupes coronales ou sagittales. Và để tìm những cái rãnh nằm phía ngoài của não á, thì mặt ngoài thì mình sẽ dùng cái lá cắt coronal hoặc sagittal. Ça c'est une coupe sagittale en T1 qui passe à peu près au milieu de la tête. Ở đây là lá cắt sagittal gần như đường giữa. Il faut savoir aussi repérer le sillon central sur les coupes sagittales comme ça. Mình thấy được cái rãnh trung tâm ở trên cái lá cắt sagittal T1 này. Vous voyez, là il y a un grand sillon qui remonte en haut de la tête. Đây là cái rãnh lớn, nó đi ở phía trong, mặt trong của sọ não. Rồi sau đó nó đi lên trên. Le sillon central, c'est pas celui-là. Và cái rãnh này không phải là cái trung tâm. C'est le petit truc qui est juste devant. Đây là cái rãnh trung tâm, nó nằm ở phía trước, nhỏ nhỏ đây. Thì đó là rãnh trung tâm. Sillon central en coupe sagittale, on voit pas bien, il est juste en avant du grand sillon. Ok. Nghĩa là ở mặt trong thì các bạn sẽ thấy có một cái rãnh lớn, nó đi cong rồi nó đi thẳng lên trên. Thì đó không phải là rãnh trung tâm là một cái rãnh nhỏ ở phía trước cái rãnh mà mình thấy rõ ở trên cái hình sông. Il y a plein de régions dans le cerveau. On va passer. Alors là, on a une autre lésion. Où est la lésion? Đây là có một cái tổn thương khác. Thì tổn thương này nằm ở đâu? C'est une coupe coronale en flair. Trên lá cắt coronal flare. Vous connaissez le nom de cette région? Các bạn biết tên của cái vùng này không? C'est une lésion qui est au-dessus du corps calleux. Là, il y a une circonvolution autour du corps calleux. Nó nằm ở một cái hồi dai, một cái hồi quanh thể dai. Cette circonvolution s'appelle le gyrus singulaire. Gyrus singulaire. Đây là cái hồi đai. Singulier. Gyrus singulaire. Hồi đai là nguyên cái màu xanh lá cây. Qu'est-ce que c'est comme lésion pour ceux qui sont forts? Cái tổn thương này ở đâu? C'est difficile. Là, c'est un lymphome cérébral. Cái hình thái của cái thương tổn này thì rất là hơi khó cho chẩn đoán cho mình. Thì cái thương tổn này nó là một cái lymphoma của não. Où est la lésion? Là tổn thương ở đâu? C'est un malade qui a une épilepsie. Bệnh nhân có động kinh. Souvent, pour interpréter les images, c'est bien d'avoir des renseignements cliniques. Và thường để mà mình tường trình kết quả thì mình phải biết được cái triệu chứng lâm sàng. Si je vous donne pas de renseignements cliniques, c'est pas facile de voir la lésion. Nếu mà tôi không cho các bạn cái thông tin lâm sàng thì trên cái hình này á, mình khó không có tìm biết cái thương tổn ở đâu. Si je vous dis qu'il y a une épilepsie, ça vous aide un petit peu, mais pas beaucoup. Khi tôi cho các bạn cái thông tin là động kinh thì mình có thể có cái khái niệm là mình biết mình đi tìm ở đâu, nhưng mà nhiều khi cũng không dễ đâu. Si je vous dis le malade a une épilepsie temporale interne gauche, vous allez d'abord chercher dans la région temporale interne gauche. Bệnh nhân thì có cái triệu chứng là động kinh thái dương trái, thái dương trong bên trái, mình sẽ tìm cái tổn thương ở đó. Donc là, c'est une coupe coronale en T2. Đây là lá cắt coronal T2. Alors, on a les hémisphères cérébraux, l'attente du cervelet, Lều tiểu não, le tronc cérébral, on devine le cervelet. thân não, tiểu não, On a les rochers. xương đá hai bên. On devine les canaux semi-circulaires dans le rocher, l'oreille interne. Các ống nách khuyên ở trong hai bên. On a le corps calleux entre les deux hémisphères cérébraux. Hãy tra để liên kết hai bán cầu.
En T2, la substance grise elle est gris clair, la substance blanche elle est gris foncé, Và T2 mình thấy cái chất xám và chất trắng. le LCR est blanc. Tiểu tủy thì màu trắng. Là on a les cornes frontales des ventricules latéraux, Ở trong cái sừng trán của các bên hai bên. les ventricules latéraux économiques avec un petit trou avec le troisième ventricule, le trou de Monroe ici. Và có những cái lỗ từ cái nạo thắt bên đi xuống cái nạo thắt ba là lỗ Monroe. Là on a le lobe frontal, Nhì trán, la vallésidienne, lãnh Sibian, l'insula, Thùy đảo, le lobe temporal. Thùy Thái Dương. Ça c'est l'hippocampe. C'est une partie du lobe temporal Là hải mã. qui s'appelle l'hippocampe. Ça Hải sert mã. notamment, ça sert à la mémoire par exemple. Phụ trách về trí nhớ. Dans la maladie d'Alzheimer, la démence, on perd la mémoire, il y a une atrophie des deux hippocampes. Và những cái bệnh nhân như Alzheimer thì nó sẽ teo cái hồi hải mã này. Alors lui, c'est pas né à l'Alzheimer, c'est un sujet jeune, peut-être qu'il a 20 ans. Il y a une épilepsie temporale. Et il y a une petite atrophie de l'hippocampe gauche par rapport à l'hippocampe droit. Bệnh nhân này thì có cái sơ cứng hải mã bên trái. L'hippocampe gauche est un peu atrophique et un peu en hypersignalité. Và tăng tín hiệu trên T2. On appelle ça la sclérose hippocampique. Thì bệnh này là bệnh là sơ cứng hải mã. Bệnh nhân này là bệnh nhân trẻ, không có sa sút trí tuệ mà lâm sàng là động kinh thái dương. Ça peut donner des épilepsies très sévères. Bệnh nhân có động kinh rất là nghiêm trọng. Parfois, ils font 30 crises d'épilepsie par jour. Ils ne peuvent rien faire, ils ne peuvent pas travailler, ils ne peuvent pas conduire, ils ne peuvent pas sortir dehors. Có thể là bệnh nhân có tới 30 cơn động kinh mỗi ngày, không có thể làm việc gì, cũng không thể ra khỏi nhà được. Si les médicaments ne suffisent pas pour traiter les crises, il faut faire une chirurgie, enlever la région de l'hippocampe qui marche pas. Khi mà bệnh nhân nghĩa là dùng thuốc mà vẫn không có không có điều trị, không có khống chế được cái cơn động kinh thì bệnh nhân phải phẫu thuật, và khi phẫu thuật thì người ta sẽ lấy cái vùng mà tổn thương cái vùng thương tổn đó, người ta cắt bỏ nó đi. La chirurgie d'épilepsie, ça marche bien et ça commence à se développer au Vietnam. Cái phẫu thuật về động kinh thì càng ngày nó càng phát triển. Ở Việt Nam mình cũng đã bắt đầu có những cái phẫu thuật để điều trị động kinh. Donc c'est important pour vous de savoir rechercher les lésions à l'origine des épilepsies. Vậy là rất là quan trọng để mình tìm cái tổn thương ở bệnh nhân có động kinh. Donc là, la lésion elle est au niveau de l'hippocampe gauche. L'hippocampe gauche est un peu atrophique et en hypersignal. Và ở đây thì mình có cái hội hải mã nó teo và nó tăng tín hiệu trên T2. L'anatomie de l'hippocampe, c'est un peu compliqué, on verra ça plus tard. Đây là giải phẫu của cái hội hải mã thì nó hơi phức tạp, mình sẽ học sau. Où est la lésion? Tổn thương nằm ở đâu? Dans les cliniques. C'est la question qu'il faut poser. Các bạn thấy là bác sĩ Trang sẽ hỏi là lâm sàng là gì, thì thầy nói đúng rồi, bắt buộc mình phải đặt ra câu hỏi đó. Le malade il a une démence, une maladie d'Alzheimer. Bệnh nhân thì cũng có cái triệu chứng sa sút trí tuệ Alzheimer. Bon, l'IRM n'est pas très utile parce qu'il n'y a pas de traitement bien efficace pour la maladie d'Alzheimer pour le moment. Thật ra thì đối với bệnh Alzheimer đó thì người ta cũng chẩn đoán được bằng lâm sàng, người ta cũng có thuốc để điều trị. Parfois les démences ça peut être difficile cliniquement, on ne sait pas si c'est un Alzheimer ou une autre sorte de démence, l'IRM peut être utile. Tuy nhiên trên lâm sàng thì cũng có những cái trường hợp là bệnh nhân cái triệu chứng của Alzheimer nó không có rõ ràng, thì người ta không có chắc nó là Alzheimer hoặc là một cái loại sa sút trí tuệ khác. Dans la maladie d'Alzheimer, les deux hippocampes sont atrophiques. Alzheimer thì sẽ có cái teo sơ hải mã. Là, vous voyez les deux hippocampes qui sont très atrophiques. Ở đây mình thấy hải mã hai bên tay nhỏ. Si on compare au malade d'avant, Nếu các bạn so sánh cái hình này với cái hình của bệnh nhân trước, ça c'est un hippocampe normal, đây là cái hồi hải mã bình thường, ça c'est un hippocampe très atrophique. đây là hồi hải mã hai bên đều bị teo.
comme il y a une atrophie, les cordes temporales et ventricules latéraux sont un peu élargis aussi. Sừng thái dương, vì cái hãng ả nó teo cho nên là cái sừng thái dương nó sẽ giãn rộng ra. Où est la lésion? Tổn thương nằm ở đâu? Une pense que la clinique est cette épilepsie. Là, non. Không phải. C'est vrai que la clinique oriente beaucoup. On ne va pas chercher la même chose. Đó, các bạn thấy không? Cái lâm sàng nó rất là quan trọng và chính cái lâm sàng nó định hướng cho mình là sẽ đi tìm thương tổn ở đâu. Enfin, je pense que c'est pas une épilepsie parce que je me souviens plus de ma diapo. Mais je Tôi pense nghĩ là bạn nói động kinh là lúc đó chắc bạn lầm với cái style nào rồi. Je pense qu'il a comme un syndrome parkinsonien. Bệnh nhân này á, thì theo tôi á, là bệnh nhân có cái hội chứng Parkinson. C'est pas comme un Parkinson, mais l'hypertonie. Hypertonie. Qu'est-ce qu'ils ont encore? Il y a d'autres signes. Ici. Thì bệnh nhân này thì nó hơi tăng trương lực chút xíu thôi. Chứ bệnh nhân này không phải là Parkinson mà là hội chứng Parkinson ha. Syndrome extrapyramidal. Có hội chứng ngoại tháp. On va chercher plutôt au niveau des noyaux gris centraux. Các bạn sẽ phải để ý nhìn vào các cái nhân xám trung tâm, tức là các cái phần hạch nền đó. Qu'est-ce que vous en pensez? Bạn nghĩ gì về tổn thương này? Donc en haut c'est du T1, en bas c'est du T2 flair. Ở trên là T1, ở dưới là T2 flare. Si on pense à des pathologies des noyaux gris centraux, on revient aux noyaux gris centraux. Thì các bạn thấy nãy nếu mình nói là mình cái hội chứng ngoại tháp thì mình sẽ đi tìm các nhân xám trung ương. Thì bây giờ các bạn nhìn vô cái nhân xám trung ương thì các bạn thấy gì không? On voit qu'ils n'ont pas une couleur normale. C'est un peu bizarre les noyaux gris centraux. Nó tổn thương nó không có bình thường. Cái màu trên cái flare của cái hạch nền này nè, thì cái màu này là màu không có bình thường. C'est un peu trop noir au milieu et trop blanc autour. Nó đen ở phía trong và nó trắng ở phía ngoài xung quanh. Et aussi peut-être une atteinte du corps calleux, une atteinte du tronc cérébral. Lồi thể chai cũng như thân não. Ça c'est quelqu'un de normal pour comparer. Đây là hình ảnh bình thường để mình so sánh. Donc la couleur des noyaux gris c'est pas la même ici et là. Rồi sẽ khác nhau về cái tín hiệu của cái nhân xám trung ương ở đây. Là c'est une maladie de Wilson, c'est une maladie métabolique. Đây là bệnh lý Wilson, bệnh lý chuyển hóa. Une maladie génétique avec une surcharge en cuivre. Đây là một cái bệnh về di truyền, bệnh về rối loạn chuyển hóa đồng. Vous voyez aussi que les lésions, on ne les voit pas bien en T1, on les voit mieux en flair. Và trên T1 thì mình nhìn thấy không có rõ tổn thương, mình nhìn trên T2 flare. On verra après que c'est bien de choisir les séquences en fonction des pathologies qu'on cherche. Và mình phải chọn cái chuỗi xung đó, mình sẽ học sau để mình tìm các cái tổn thương khác nhau. Parfois le T1 c'est pas très utile, on peut utiliser le temps qu'on aurait mis pour faire un T1 pour faire une séquence plus utile. Tại vì ví dụ như có những cái bệnh lý như cái bệnh lý này chẳng hạn thì cái hình T1 nó không có ích lợi gì hết, mà nếu mà ví dụ như do cái lâm sàng mình biết cái bệnh đó không có rõ trên hình T1 thì mình không có cần làm, mình mất thời gian. Rồi mình sẽ với cái bệnh lý đó thì mình sẽ phải có một cái xung thích hợp có lợi cho mình hơn. Les noyaux gris, on va passer vite. Sẽ đi qua nhanh. Il y a plusieurs noyaux gris dans le cerveau, c'est la substance grise à la partie profonde du cerveau, les noyaux gris. Đây là cái xám sâu, nó có rất là nhiều nhân khác nhau. Ça c'est le noyau lenticulaire. Le noyau lenticulaire en rose. Nhân bèo. Dans le noyau lenticulaire, il y a deux parties. La partie externe c'est le putamen, la partie interne c'est le pallidum. Có hai phần ngoài là cầu nhạc, phần trong là đèo sẫm. En rouge c'est le thalamus. Thalamus. Ở phía dưới này là cái đồi thị. En vrai,
xin lỗi, cái ở trên cái nhân bèo á là ở phía bên trong á là cầu nhạc, còn ở ngoài là bèo sẫm. Talamus, il est un peu plus gros que ça, là. Le schéma il est un peu faux. Talamus est un peu plus gros que ça. Cái hình này tô hơi lố, nó hơi lớn một chút, chứ thực tế thì nó nhỏ hơn. Et en jaune, c'est le noyau codé, c'est un noyau qui est à la surface du ventricule latéral. Thì đây là cái nhân đuôi nó đi quanh cái não thắt bên. Entre le noyau gris, il y a la capsule interne en bleu là. Ở đây thì mình có màu xanh dương, đó là cái bao trong. La capsule interne, c'est la substance blanche qui passe notamment le faisceau pyramidal et le faisceau cortico-spinal. Và nó là cái bó chất trắng, cái bó tháp hai bên. Voilà en IRM, les noyaux gris. C'est des images en T2. Đây là đẳng T2. Tout ça, c'est le noyau lenticulaire. Đây là cái nhân bèo. Il y a une partie externe, c'est le putamen. Là bèo sẫm. Partie interne, Cầu nhạc bên trong. et ça, c'est le pallidum. Putamen, pallidum. Bèo sẫm cầu nhạc. Ça, dans les livres, c'est le noyau lenticulaire, c'est un seul noyau. Đây là nhân bèo. Et c'est deux organes différents, ils ont deux fonctions différentes. Và hai cái phần khác nhau, hai chức năng khác nhau. Le putamen, il marche avec le noyau codé qui est ici. Cái phần mà bèo sẫm á, thì nó sẽ hoạt động cùng với cái nhân đuôi. Le putamen et le noyau codé, ça marche ensemble. Et le pallidum, ça marche séparément, c'est pas les mêmes fonctions. Nó không cùng chức năng. Với cái bèo sẫm và cầu nhạc thì không cùng chức năng. Donc entre le noyau codé et le noyau lenticulaire, il passe la capsule interne. J'ai mis en vert la capsule interne. Màu xanh lá cây là cái bao trong. Et ça, c'est le thalamus. Đây là đồi thị. Alors la chirurgie, la neurochirurgie se développe beaucoup. On commence à implanter des électrodes dans le cerveau très fines, très précises, pour traiter des toutes petites anomalies ou pour stimuler le cerveau de façon très précise. Cái phẫu thuật về thần kinh thì càng ngày càng rất là phát triển, và người ta có những cái phẫu thuật, người ta đưa những cái điện cực rất là nhỏ vào ở bên trong những cái nhân xám này để người ta kích thích thần kinh ở trong những cái nhân này. Par exemple, il y a des malades assez jeunes, comme la maladie de Parkinson, les médicaments ne marchent plus. On peut aller planter des électrodes dans le cerveau pour stimuler une petite zone qui s'appelle le noyau sous-thalamique, et ça va beaucoup améliorer les malades. Ví dụ như trong những cái trường hợp mà bệnh nhân Parkinson mà bệnh nhân trẻ và thuốc nó không có hiệu quả đó, thì người ta sẽ đưa những cái điện cực vào trong cái nhân gọi là nhân dưới đùi để người ta kích thích cái nhân đó, thì cái phẫu thuật, cái kích thích thần kinh này nó rất là hiệu quả. Je ne sais pas si ça se fait déjà au Vietnam, mais ça va se développer, c'est sûr. Thì tôi không biết là ở Việt Nam thì có làm cái phẫu thuật này hay không. Thì ở Việt Nam, ở thành phố Hồ Chí Minh mình có, ở bệnh viện Nguyễn Tri Phương có làm. Quelle est la l'épaisseur de cette coupe? Là, cette coupe, elle fait 3 mm d'épaisseur. 3 mm. 2,5 mm. 2,5 3 mm. C'est un IRM 3T. Và cái hình là hình 3D. Oui. L'éminence. Ở đâu? Je sais pas. Tiếng Việt của anh là gì? Ça porte un autre nom? Ça porte un autre nom? C'est peut-être dans le tronc cérébral. L'embryologie, je connais pas. Je connais la pratique. Thì tại vì anh có hỏi thì anh có nói
nói cái ví dụ mà liên quan tới phôi thai thì thầy nói ở đây là mình nói là của cái người trưởng lớn, người thành, chứ không phải là trong phôi thai, cho nên thầy không có thấy ở đây, và thầy hướng dẫn cho mình những cái gì để mình áp dụng trên thực tiễn. Je sais pas si c'est la même chose que la matrice germinative, la matrice germinale. Je sais pas. Je sais pas. Voilà, là on voit aussi les noyaux bicentraux. Tương tự vậy, trên đây mình cũng sẽ xem các cái gen xám ở trung tâm. On voit un peu mieux les détails dans le thalamus. Par exemple, dans le thalamus, il y a plein de petits noyaux. On ne voit pas trop. Đô thị, On voit le noyau lenticulaire. nhân bèo. Là, on voit le claustrum, c'est un autre noyau, petit noyau, qui n'est pas très utile. Le claustrum ici, la petite langue. Bao ngoài ở đây. Là, c'est pour vous montrer d'autres petits noyaux gris. C'est des coupes axiales comme ça. Ở trên đó các axio, chỉ cho các bạn các cái nhân xám khác. C'est une séquence suisse, susceptibilité magnétique. Đây là cái xung Donc là, on a les noyaux lenticulaires. đây là nhân bèo sống cùng nhà. Là, au niveau du mésencéphale, on a les noyaux rouges. Đây là hai cái nhân đỏ. Là, on a le locus niger. Phía trước là liền đen. Le locus niger, c'est la région qui est atteinte en maladie Parkinson. Tổn thương thì nó sẽ gây cái bệnh lý Parkinson. Et là, dans le cervelet, on a les noyaux dentelés. Nhân răng. Alors là, quels noyaux sont touchés? Đây là một cái trường hợp bệnh lý, thì theo các bạn cái vôi hóa này là nó ảnh hưởng tới các cái nhân nào? C'est un malade qui a une calcification cérébrale, c'est une maladie de phare. Avec phare, il y a différentes causes. Đây là cái bệnh lý pha vôi hóa các cái nhân xám trung ương, thì nó có rất là nhiều nguyên nhân. Ça, qu'est-ce que c'est? Theo bạn ở vị trí này là cái gì đấy? Vôi hóa ở cái phần đầu tiên ấy là vị trí ở đâu? Nhân răng. Noyau dentier. Noyau dentier. Nhân răng ha. Ça. Codé. Noyau codé. Nhân đuôi. Ça. Thalamus. Đồi thị. Ça. Lenticulaire. Noyau lenticulaire. Ở nhân bèo. Et ça. Còn ở phía ngoài này là gì? Ça, c'est pas des noyaux, c'est la jonction entre le cortex et la substance blanche. Những cái vôi ở ngoài này á, thì không phải là các nhân xám ha, nhưng mà tại vì nó có cái vôi hóa trong cái bệnh cảnh chung vậy thì tôi đưa lên cho các bạn xem. Donc là, entre deux, il y a les noyaux dentelés qui sont noirs entre deux, dans le cervelet. Răng trên T2 đen. Là, au niveau du mésencéphale, le locus niger et les noyaux rouges. Nhân đỏ và liền đen. Où est la lésion? Tổn thương nằm ở đâu? Ça, vous l'avez pas peut-être. Vous n'avez pas la diapo. J'ai rajouté. Nói thêm vô cái gói con slide tiếng Việt. Cái lâm sàng là bệnh nhân nam 46 tuổi, thất điều tiểu não tăng dần, mà nặng và có rối loạn bệnh nhãn. Theo các bạn thương tổn ở đâu? Difficile. Khó, ca này khó. Sans la clinique, c'est pas possible. Không có lâm sàng chắc chắn không thể nào tìm được thương tổn. La clinique, on dit qu'il faut chercher dans le cervelet. Với cái lâm sàng này thì chắc chắn là mình sẽ tìm thương tổn ở tiểu não. Quelqu'un trouvé? Có ai thấy thương tổn ở đâu không? Personne? Không ai nữa. On voit pas les noyaux dentelés. Ở đây trường hợp này mình không thấy nhân răng ở đâu hết.
Normalement, nos dentées sont noires. Bình thường thì nhân răng nó phải tín hiệu thấp màu đen, Ils sont pas noirs, ça a l'air normal, mais c'est pas normal. nó không đen cho nên nó không bình thường. Ça c'est normal, ça c'est pas normal. Hình ở dưới là cũng bệnh nhân bình thường, cũng người bình thường. Donc vous voyez, si on n'a pas la clinique, c'est vraiment difficile. Như vậy mà không có cái lâm sàng thì khó. Ok? C'est Có impossible. tổn thương nhân răng. Sans la clinique, c'est impossible. Vì vậy Các bạn đồng ý ha, không có lâm sàng là với cái bệnh nhân này là mình chắc chắn không thể nào tìm được thương tổn ở đâu. Si vous faites 50 IRM par jour, vous n'allez pas penser à regarder les documentaires chez tout le monde. đó, nhưng mà thì có một cái vấn đề đó là một ngày đọc mấy chục hoặc là 100 cái hình như thế này thì không có thời giờ để đi hỏi lâm sàng là gì. On va parler rapidement du tronc cérébral du cervelet. Giờ mình sẽ nói nha cái thân não và tiểu não cho nó phát sinh. Au niveau du tronc cérébral, il y a 3 étages. Cái thân não thì có 3 tầng. En dessous du tronc cérébral, c'est la moelle épinière. Phía dưới của này thì nó là tủy sống, Là, c'est le bulbe ou médullaire oblongata. đây là hành tủy, Là, c'est le pont, protubérance. đây là cầu não, Là, c'est le mésencéphale, pédoncule cérébraux. đây là cuốn não ở cái trung não, En arrière, on a le cervelet. phía sau là nó tiểu não, Au milieu, c'est le vernis cérébelleux. đây là cái thùy nhộng, Sur les côtés, il y aura les hémisphères cérébelleux. đây là có hai bên là hai cái bán cầu tiểu não. Là en haut, on a le corps calleux qui unit les deux hémisphères cérébraux. Và thể chai nó nối hai cái bán cầu đại não với nhau. Par ici, on a le troisième ventricule. Đây là thất ba, On a l'abus de Sylvius. cái cống Sirius, Ça fait communiquer le troisième et le quatrième ventricule. nối não thất ba với não thất tư, Donc ici, le quatrième ventricule. đây là não thất tư. Le liquide céphalorachidien, il est fabriqué dans les ventricules latéraux, dans les plexus choroïdes. Thì cái dịch não tủy sẽ được sản xuất ở cái não thất bên. Après, il passe des ventricules latéraux dans le troisième ventricule par les trous de Monroe, Và nó đi xuống cái não thất ba bởi lỗ Monroe, du troisième au quatrième ventricule par l'abus de Sylvius. qua cái não thất tư bởi cống Sirius, Après, il va sortir du quatrième ventricule par les trous du quatrième ventricule. và nó đi qua chui ra khỏi cái não thất tư bởi cái lỗ não thất tư. Au milieu, c'est le trou de Louchka. Đây là lỗ Non, Luska, médian. Trou de Magendie au milieu. Trou de Magendie au milieu. cái lỗ Magendie ở giữa Et trou de Louchka sur les côtés. và lỗ Luska ở hai bên. Magendie, c'est au milieu. Magendie là ở giữa, Louchka, c'est latéral. và lỗ Luska ở hai bên. Et après, le liquide céphalorachidien, il va descendre autour de la moelle, il va tourner autour du cerveau, il va finir par être réabsorbé dans les veines. Và cái dịch não tủy thì nó lưu thông ở qua cái khoang tủy, có thể nó đi lên trên não và nó được hấp thu ở các khoang màng nhện và xoang tĩnh mạch, hạt màng nhện và xoang tĩnh mạch. Dans T2, il y a le corps calleux, ici on T2 thể chai mình thấy ở trên cao, a ici on a le troisième ventricule. não thất ba, Là c'est le thalamus, donc les deux thalamus c'est collé un peu. và hai cái đồi thận hai bên thì nó dính với nhau. Là on a la lame quadrigémale, la tectale, Đây là bộ não sinh tư troisième ventricule, la bulle de Sylvius, quatrième ventricule, và cái não thất ba, não tư nối nhau với cống Sirius, trou de Magendie, lỗ Magendie, donc, le mésencéphale, le pont, le bulbe, la moelle. cuốn não ở não giữa, cầu não, thành não, tủy sống. Le cervelet, le vernis cérébelleux. Đây là cái thùy nhộng của tiểu não. Là, on a l'impression que ça, c'est encore le vernis cérébelleux, mais c'est pas le vernis cérébelleux. Đây là cái thùy nhộng của tiểu não. Và mình có cảm giác nó là thùy nhộng nhưng mà cái này không phải thùy nhộng. Ça, c'est un effet de volume partiel sur l'hémisphère cérébelleux qui est à côté. Và cái hình này là mình gọi là hiểu thể tích một phần. Nó là một cái phần của cái bán cầu tiểu não. Parfois, chez l'enfant, on fait des IRM pour les bilans de retard psychomoteur. Thì mình có thể mình sẽ thấy cái hình dạng này trong những cái trường hợp mà một số bé bị chậm phát triển tâm thần vận động đó, thì có khi mình thấy về cái hình này. Dans certains retards psychomoteurs, on a une hypoplasie du cervelet, le cervelet est trop petit.
Lý do là trong một số trường hợp mà chậm phát triển tâm thần vận động đó, thì nó có cái teo tiểu não đó, thì vì cái tiểu não nó nhỏ cho nên mình thấy một phần của cái bán cầu tiểu não. Pour voir si l'hypoplasie ou pas, on va mesurer la hauteur du vernis cérébelleux. Để coi là cái tiểu não, cái thùy dung này nó có teo hay không thì mình sẽ đo cái chiều cao của cái thùy nhộng. Le vernis c'est ça, Đó, đây là thùy nhộng. mais c'est pas ça. Không có đo chết ha. Cái phần phía trước nó không phải là của thùy dung, không phải của thùy nhộng. C'est pas toujours facile. Parfois il faut faire des coupes très fines, du drive, du 6 3D pour pas avoir d'effet de volume partiel sur les hémisphères cérébraux. Vì vậy mà mình không phải thấy dễ để mình đo, mình phải dùng cái lát cắt mỏng Hoặc là cái hình 3D để cho cái hình của mình nó chính xác, không có tránh cái hiểu thể tích một phần. Là on a l'hypophyse, đây là tứ im, on a la ceinture cique, hố im, on a la tige pituitaire, cuốn tứ kim, on a le chiasme optique, on voit pas bien. da thoa thị, Ça c'est l'artère basilaire, động mạch thân nền phía trước còn não, on a la tente du cervelet, lều tiểu não, là c'est des veines, la veine de Galien, le sinus droit. tĩnh mạch Galen, Là c'est l'odontoïde, C2. đây là mỏng răng của C2, Là il y a l'arc antérieur et l'arc postérieur de C1. phía trước và phía sau của C1, Ça c'est le tronc occipital. và đây là lỗ chỏng. Normalement le cervelet ne descend pas en dessous de cette ligne. Bình thường thì tiểu não nó sẽ không có đi xuống dưới cái đường Chamberlain. Cette ligne c'est l'île de Chamberlain qui va du bord postérieur du palais osseux au bord postérieur de l'occipital. Mình vẽ cái đường Chamberlain bờ sau của cái xương thấu cái cứng cho đến cái bờ trước của cái xương chỏng. Ça c'est un repère que les anciens radiologues connaissent bien sur les radios simples. On regardait les lignes à ce niveau-là, au niveau de la charnière. Và đây là cái mốc mà mình bác sĩ chẩn đoán nặng không cần phải biết. Normalement le cervelet ne descend pas en dessous de la ligne de Chamberlain. Bình thường thì cái tiểu não nó sẽ không có đi xuống dưới cái đường Chamberlain này. Si ça descend, c'est soit qu'il y a un engagement cérébral, soit il y a une malformation de Chiari. Và nếu như nó đi xuống dưới thì có thể là nó kéo dài của cái tiểu não và nó trong cái hội chứng Chiari. Không, nếu mà nó thấp xuống dưới á, thì hoặc là có thoát vị thành nhân tiểu não, hoặc là trong cái dị dạng Chiari type 1. Autrefois, quand il n'y avait pas le scanner IRM, chaque grand radiologue décrivait une ligne avec son nom. Trước đây á, khi mà cái phần hình ảnh học này mà nó chưa có nhiều phát triển, thì khi mà các bác sĩ họ phát hiện ra một cái đường thì họ đặt cái tên riêng của họ. La ligne de Vacanaï, il y a plein de lignes avec différents noms de radiologues. Có rất là nhiều tên, rất là nhiều đường, nhiều tên. Il faut quand même connaître ça. Il y a deux choses à connaître. La ligne de Chamberlain ici, le bord postérieur du palais osseux, le bord postérieur de l'occipital. Sau mặt hai là cái đường bắt buộc các bác sĩ hình ảnh mình phải biết ha, nó đi từ bờ sau của khẩu cái ở phía trước cho tới cái bờ trước của xương chậu. L'autre chose à connaître, c'est l'angle de la base du crâne ici. Entre l'étage antérieur ici et le clivus sphénoïde. Cái thứ hai phải biết đó là góc của sàn sọ. Thì ở phía trước đó là mình thấy cái đường nằm ngang là hố sọ trước, còn cái đường mà chéo xuống phía dưới á, là bờ sau của cái mà mình gọi là mặt dốc hay là clivus. Donc à gauche c'est normal, à droite c'est pas normal, c'est une malformation de Chiari. Cái phía trước là bình thường, cái hình phía sau này là hình của hội chứng Chiari. Là, ça c'est la ligne de Chamberlain. Đây là đường Chamberlain. On voit que le cervelet descend sous la ligne de Chamberlain, c'est pas normal. Tiểu não thì đi xuống dưới cái đường Chamberlain này. L'odontoïde c'est de remonter au-dessus de la ligne de Chamberlain, c'est pas normal non plus. Và cái mỏng răng thì lại đi lên trên cái đường Chamberlain này không có bình thường. Quand ça remonte comme ça, on appelle ça l'impression basilaire. Impression basilaire. Đây là cái dấu ấn của nền sọ. Ça c'est une malformation de Chiari. Dị dạng Chiari. Vous voyez que l'odontoïde il donne un effet de masse sur le tronc cérébral. Và cái mỏng răng nó là cái ống hiệu khối vào trong cái thân não.
Là, il y a aussi une anomalie, la base elle est trop plate, un peu trop plate Cái gốc sàn sọ này thì nó dẹt, par rapport à la normale. đây là gốc bình thường. On va parler un peu du tronc cérébral. Qu'est-ce que vous pensez de ces différentes lésions? Ces trois malades différents. Đây là 3 bệnh nhân khác nhau, ở các cái vị trí khác nhau, đều là tổn thương của thân não. Peut-être que vous le connaissez à droite. Có thể bạn biết ở cái hình ở bên phía bên phải này, Gaussian Central de Wallenberg. C'est un AVC, syndrome de Wallenberg. C'est un AVC avec une atteinte de la partie postéro-latérale du bulbe. Cái này về cái nhồi máu ở phía sau trái của cái thành não. Ça, je ne sais pas si vous connaissez, c'est une lésion qui est un peu plus en avant. Tổn thương này nằm hơn phía trước hơn so với hình bên kia. C'est un peu rare, c'est la dégénérescence olivaire hypertrophique. Là, c'est la région de l'olive bulbaire. Parfois, elle grossit un petit peu, c'est souvent quand on a une autre lésion du tronc cérébral. Dégénérescence olivaire hypertrophique. Thoái hóa của cái trán thành ở phía trước. Et ça, vous savez ce que c'est comme région? Ai biết được Vùng vùng này các bạn biết về mặt giải phẫu tên nó là cái gì không? C'est la région qui entraîne les vomissements. vùng phụ trách nôn. Quand on a une lésion ici, souvent on vomit beaucoup. Bệnh nhân bị tổn thương ở đây thì bệnh nhân nôn rất là nhiều. On appelle ça l'area postrema. Area postrema. Gọi là vùng postema. Et cette région elle est touchée dans la neuromyélite optique. Là bệnh nhân này bị viêm tụy thị thần kinh. Donc ça c'est un AVC, ça c'est neuromyélite optique, ça c'est un truc bizarre. Tổn thương từ trái qua phải, tổn thương nhồi máu, thoái hóa trán thành và cái bên phải là viêm tủy thị thần kinh. Alors là on a différents patients, Cái bệnh nhân khác nhau, 8 bệnh nhân khác nhau, ils ont tous des lésions du pont. tất cả đều bị ở cái cầu não. En 1, qu'est-ce que vous pensez? Hình số 1 các bạn nghĩ về tổn thương gì? Et il y a des images en hypersignal T2, ici là dans le tronc cérébral, Tăng tín hiệu trên T2 ở trong não, plutôt au centre du tronc cérébral. Qu'est-ce que c'est à votre avis? Theo các bạn thì cái này nó là cái bệnh gì? leukotriose. Voilà. Une atteinte des petits vaisseaux, c'est très fréquent chez les sujets un peu âgés. Cái này là tổn thương những mạch máu nhỏ thường gặp ở những người lớn tuổi. 70 ans, c'est normal presque. Đấy là bình thường. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Hình số 2 C'est encore du T2, cũng là T2, c'est une femme jeune. ở bệnh nhân nữ trẻ. On voit des lésions qui sont plutôt à la surface du tronc cérébral. Các bạn thấy tương tổn là nó ở bề mặt ở phía ngoại vi của não. Ça vient au contact du liquide céphalorachidien. Cái phần mà nó tiếp xúc với dịch não tủy. Vous savez ce que c'est ça? Cái này là cái gì? C'est une lésion de myélinisation. Ouais, sclérose en plaques. Cái này là MS, c'est lỏng tủy myélin. La sclérose en plaques, les lésions sont plutôt à la surface du tronc cérébral. Les lésions ischémiques, c'est plutôt au centre du tronc cérébral. Thì cái tổn thương mà chất trắng thì nó ở trung tâm, còn tổn thương viêm hủy myelin thì ở ngoại vi của cái cầu não. Ça c'est facile, c'est un enfant qui fait des chutes à répétition, il marche bien comme il faut, qui commence à tomber, il a une paralysie faciale. Bệnh nhân trẻ em bị chấn thương
bị té hoài, té lặp đi lặp lại. Rồi bây giờ đi khám á, thì sẽ có cái liệt mặt. Facile. C'est un guillaume cérébral. Một cái lyon của thân não Mon cérébral il est trop gros. rất là lớn. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Tổn thương số 4, 70 ans. Trouble de 70 la tuổi. marche. La cuisse ischémique. Oui, c'est des séquelles d'AVC, des petits AVC cérébrales. Thì đây là cái tổn thương cũ của nhồi máu cũ. Là, qu'est-ce que vous en pensez? Số 5, Un malade qui est dans le coma. Bệnh nhân hôn mê. Démyélinisation centrale. Démyélisation. Deux troncs. Deux troncs. Démyélisation comment? Centrale. Ah, myélinologie centropontique. C'est ça, oui. Bị Ça, myelin ở trung tâm cầu não. ça peut se voir, je sais pas, chez les alcooliques ou quand il y a des modifications importantes du sodium dans le sang, hyponatrémie, hypernatrémie. Cái bệnh nhân này á, thì có thể là mình thấy cái bệnh cảnh á, có thể là bệnh nhân nghiện rượu ha, và cái nữa đó là chỉnh cái natri, điều chỉnh natri mà quá nhanh thì nó cũng có thể bị cái này, hủy myelin ở trung tâm cầu não. Pourquoi c'est pas un AVC? Vì sao cái này nó không phải là nhồi máu? Bilatéral. Parce que c'est bilatéral et au centre du pont. Voilà. Autour c'est respecté. Các bạn thấy á, là thầy hỏi là vì sao cái tương tổn này không phải là một cái tai biến. Lý do là vì cái tương tổn mình thấy nó lớn, nó tròn, nó gần hết của cái thân não và nó của cầu não và nó ở cả hai bên. Còn bóng não thì nó chỉ ở một bên. Nó nằm ở trung tâm và cái vùng ngoại vi thì nó được bảo tồn. Celui-là, qu'est-ce que vous en pensez? Hình số 6. C'est un syndrome parkinsonien, mais atypique. Bệnh nhân có hội chứng Parkinson mà không có điển hình. Les médicaments ne marchent pas. Và điều trị nội thì không có hiệu quả. Le pont est atrophique. Cầu não thì bị teo. Il y a une croix au milieu comme ça. Và mình thấy có dấu tiểu học ở cầu não. C'est AMS, le MSA. Và bệnh nhân này là với bệnh người MS, teo đa hệ thống. Teo đa hệ thống. Celui-là, ABC. séquence de diffusion. C'est un accident ischémique aigu. Đây là một cái nhồi máu não cấp. Cái hình số 7 là hình diffusion, hình Khớp cắn. La lésion a des limites nettes au milieu. Ça touche un seul côté. các bạn thấy cái thương tổn đó, cái ranh giới ở bên trong nó rất rõ và nó chỉ ở một bên của cái thân não thôi. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Số 8. C'est du T2 étoile, je pense. Hình số 8 là hình cái 2 sao. Voilà, des micro-hémorragies. Bệnh vi xuất huyết C'est fréquent dans l'hypertension artérielle. thường gặp ở bệnh nhân tăng huyết áp Souvent, il n'y a pas de symptômes. mà không có triệu chứng. C'est des gens qui peuvent faire des hématomes après. Những bệnh nhân mà có những cái vi xuất huyết này á, thì họ có cái nguy cơ về sau có cái máu tụ trong não. Vous voyez, en fonction de la topographie des lésions, de leur aspect, on peut s'orienter vers des causes différentes. Cái hình thái tổn thương, vị trí thì nó sẽ định hướng cái chẩn đoán. Petite pause. Chúng ta nghỉ giải lao một xíu nha.